사무엘이 블레셋과의 전쟁에서 승리한 다음에 sau khi mà Samuel giành chiến thắng trong trận chiến với lại quân Philippines 에벤에셀이라고 하는 기념비를 세웠습니다. lúc đó thì Samuel đã đặt một cái nơi và tên của nó là Ebenezer. 에벤에셀은 기념의 돌이라는 뜻인데요. Ebenezer có nghĩa là tảng đá giúp đỡ. 하나님이 여기까지 우리를 도우셨다라는 의미를 갖고 있습니다. Và nó mang theo ý nghĩa đó là Đức Giê-hô-va đã cứu giúp chúng ta cho đến bây giờ ạ. 하나님이요, 확실한 것은 여기까지 우리를 도우셨습니다. Một điều rõ ràng là Đức Chúa Trời đã giúp đỡ chúng ta cho đến tận bây giờ ạ. 나를 지켜주시고 Đức Chúa Trời đã gìn giữ chúng ta. 또 우리 가정을 지켜주셨고 và đã gìn giữ gia đình của chúng ta. 우리 베트남 교회를 지켜주신 것이 확실합니다. 그죠? Và Chúa đã gìn giữ cả hội thánh Việt Nam của chúng ta. Đó là một điều rõ ràng và chắc chắn, đúng không ạ? 너무 하나님께 감사한 것 같아요. Đó là cái điều mà thực sự cảm tạ Đức Chúa Trời rất nhiều ạ. 이번 수련회를 통해서 thông qua hội tu dưỡng năm mới lần 우리가 này ạ. 2024년을 새롭게 계획하고 또 다짐하는 그런 시간들이 됐으면 좋겠습니다. Và thầy rất mong rằng trong năm mới 2024 này sẽ trở thành thời gian để cho chúng ta có thể lên kế hoạch cũng như có những cái sự quyết tâm trong một năm này ạ. 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 사랑과 은혜가 충만하신 우리 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha đầy dẫy tình yêu thương và ân điển của chúng con. 저희를 사랑하셔서 저희들을 핏값을 주고 구원하여 주시고 영원한 생명을 주신 것 참으로 감사드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã cứu vớt chúng con, yêu thương chúng con và ban cho chúng con sự sống đời đời. 올 한 해 주님의 크신 은혜 가운데 우리가 살아왔습니다. Chúa ơi, năm vừa qua chúng con đã sống trong ân điển của Ngài. 또 오늘 이렇게 베트남 전국에 있는 베트남 형제자매님들이 한 자리 모여서 또 이렇게 수련회를 하게 해주신 것 참으로 감사드립니다. Và chúng con thực sự dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì Ngài giúp đỡ cho các anh chị em ở toàn Việt Nam của chúng con có thể cùng nhóm họp và có một hội tu dưỡng như thế này. 이번 수련회를 통해서 우리 마음에 이 말씀을 주시고 또 한 해를 어떻게 살아야 하는지 우리에게 표대를 주시고 방향을 알려주시기 원합니다. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để thông qua hội tu dưỡng lần này chúng con có thể làm mới tấm lòng của mình và xin Chúa ban cho chúng con mục tiêu để cho chúng con phải sống theo là như thế nào. 우리가 내년에는 올해보다 더욱 잘 살 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho năm tới chúng con có thể sống tốt hơn cả năm này. 또 하나님의 뜻을 이루는 그런 한 해가 될 수 있도록 도와주시기 Và 원합니다. nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để năm nay có thể trở thành một năm hoàn tất ý muốn của Chúa. 우리 교회 각 교회에도 크신 축복을 더해 주셔서 날마다 구원받는 영혼들이 늘어날 수 있도록 도와주시기 원합니다. Nguyện xin Chúa Ngài thêm sự chúc phước hơn nữa cho từng hội thánh của chúng con để từng ngày có thêm nhiều linh hồn nhận được sự cứu rỗi nữa. 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúa là đấng yêu thương chúng con và chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 요한복음 찾아보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Giăng ạ. 요한복음 4장입니다. Sách Giăng đoạn 4 ạ. 뒤에 잘 들리십니까? Phía đằng sau mọi người nghe như thế này có rõ không ạ? 잘 들리세요? Mọi người nghe có rõ không ạ? 요한복음 4장 Sách Giăng đoạn 4 ạ. 35절부터 Từ câu 35 ạ 38절까지입니다. cho đến câu 38 ạ. 너희가 넉 달이 지나야 추수할 때가 이르겠다 하지 아니하겠느냐? 내가 너희에게 이르노니 눈을 들어 밭을 보라. 희어져 추수하게 되었도다. Chẳng phải các con nói còn 4 tháng nữa là đến mùa gặt sao, nhưng ta nói với các con hãy ngước mắt lên và xem những cánh đồng đã vàng sẵn sàng cho mùa gặt. 거두는 자가 이미 삭도 받고 영생에 이르는 열매를 모으나니 이는 뿌리는 자와 거두는 자가 함께 즐거워하게 하려 함이니라. Người gặt nhận tiền công và thu chứa hoa lợi cho sự sống đời đời, để cả người gieo lẫn người gặt đều vui mừng. 그런즉 한 사람이 심고 다른 사람이 거둔다 하는 말이 옳도다. Ở chỗ này câu nói người này gieo người kia gặt là rất đúng. 내가 너희로 노력지 아니한 것을 거두러 보내었느니 다른 사람들은 노력하였고 너희는 그들의 노력한 것에 참여하였느니라.
Ta đã sai các con gặt những gì mình không phải làm khó nhọc. Những người khác đã làm khó nhọc, còn các con thì vào chia sẻ công khó của họ. 눈을 들어 밭을 보라 희어져 추수하게 되었도다. Ở đây có nói rằng hãy ngước mắt lên và xem những cánh đồng đá vàng sẵn sàng cho mùa gặt. 이 요한복음 4장은 예수님께서 사마리아 여인을 전도하러 가셨을 때 이 내용입니다. Sách Giăng đoạn 4 này là nội dung ghi chép ở thời điểm khi Đức Chúa Giêsu đến truyền giảng cho người phụ nữ ở Samaria. 보통 이스라엘 백성들은 4월 중순쯤에 추수를 한다고 그래요. Người ta nói rằng bình thường thì ở tại Israel thì người ta vào khoảng giữa tháng 4 thì người ta sẽ tiến hành thu hoạch ạ. 이 초실절이라는 절기가 있죠. Và ở tại Israel thì có cái lễ đó là lễ các tuần, đúng không ạ? 6월절, 무교절, 초실절 연결돼 있습니다. Cái lễ vượt qua lễ bánh không men và lễ các tuần, ba cái ngày lễ này thì có sự liên kết với nhau ạ. 보리를 수확하고 첫 단을 하나님께 드리는 절기입니다. Cái lễ các tuần đó chính là cái lễ dâng sản vật đầu mùa, gặt lúa mì lên cho Đức Chúa Trời ạ. 예수님께서 넉 달이 지나야 추수할 때가 이르겠다 하지 아니하겠느냐? Ở trong này có nói là Đức Chúa Giêsu nói còn 4 tháng nữa là đến mùa gặt sao? 그러니까 추수하기 넉 달 전이라는 얘기죠. Ý nói rằng là ở đây là còn 4 tháng nữa thì mới đến mùa gặt, đúng không ạ? 그러면 지금 예수님께서 말씀하실 이때는 12월 중순 정도 됐을 때입니다. Vậy thì nhìn vào đây chúng ta có thể biết là cái thời điểm mà Đức Chúa Giêsu đang nói câu này là vào khoảng giữa tháng 12, đúng không ạ? 제자들의 눈에는요 이제 모내기를 막 해서 파릇파릇한 그런 밭이 보이겠죠. Trong mắt các môn đồ lúc này thì trong mắt của họ đang thấy là những cái lúa ở ngoài đồng đang còn xanh mướt, đúng không ạ? 그런데 예수님의 눈에는 thế nhưng mà trong mắt của Đức Chúa Giêsu lúc đó 이제 걷어들여야 되는 그런 희어져 추수하게 된 밭이 보이는 겁니다. Nhưng mà trong mắt Đức Chúa Giêsu lúc đó thì thấy đây đều là những cái bông lúa đang đã chín vàng và đã sẵn sàng cho việc gặt ạ. 예수님이 말씀하신 이 밭은 và cái ruộng mà Đức Chúa Giêsu đang nói đến ở đây 농사짓는 밭이 아니죠. ruộng cánh đồng ở đây Chúa nói không phải là cái cánh đồng mà người ta làm ruộng, đúng không ạ? 사마리아인들이 예수님의 말씀을 듣고자 나아오고 있었던 겁니다. Lúc đó tức là những người Samari đang đến trước Đức Chúa Giêsu để lắng nghe lời của Đức Chúa Trời ạ. 그래서 예수님은 그 영혼들을 보시고 Vì thế nên Đức Chúa Giêsu đã nhìn vào những linh hồn đó 걷어들여야 되는 곡식이라고 이렇게 말씀을 하신 겁니다. và Chúa đã nói rằng đấy là những lương thực mà chúng ta cần phải gặt ạ. 마태복음 13장에 보면 밭은 세상이라고 말씀하셨어요. Ở trong sách Ma-thi-ơ đoạn 24 có nói rằng cánh đồng chính là thế gian ạ. 이 세상은 세상 사람들을 가리키는 겁니다. Thế gian là chỉ về những người thế gian ạ. 밭은 일하는 곳입니다. Cánh đồng là nơi làm việc ạ. 우리가 밭을 볼 때 Khi mà chúng ta nhìn vào cánh đồng 우리가 하나님의 마음을 이해할 수 있고 chúng ta có thể hiểu được về tấm lòng của Đức Chúa Trời ạ. 또 내가 무엇을 해야 되는지를 알 수 있는 겁니다. Chúng ta cũng có thể biết được rằng chúng ta phải làm việc gì ạ. 우리는 밭을 봐야 됩니다. Chúng ta thì cần phải 밭을 봐야 됩니다. chúng ta phải nhìn vào cánh đồng ạ. 하나님의 말씀 명령이잖아요. Đây chẳng phải là mệnh lệnh của Đức Chúa Trời hay sao ạ? 눈을 들어 밭을 보라 말씀하셨잖아요. Chẳng phải là Chúa đã nói rằng hãy ngước mắt lên và xem những cánh đồng, đúng không ạ? 희어져 추수하게 되었도다. Những cánh đồng đá vàng sẵn sàng cho mùa gặt. 이 성경에서 추수는 항상 말씀하시기를 마지막 때랑 연결돼 있습니다. Và trong Kinh Thánh khi mà nói đến mùa gặt thì luôn liên kết và chỉ về thời kỳ cuối cùng 마지막 때가 다가오고 있습니다. Thời kỳ cuối cùng đang đến gần 우리는 더욱 마지막 때라는 것을 확인하면서 chúng ta càng cần phải xác minh rằng thời kỳ của chúng ta bây giờ là thời kỳ cuối cùng 밭을 보고 mình cần phải nhìn vào cánh đồng 또 내가 어떤 일을 해야 되는지 더욱 생각해 봐야 됩니다. và càng cần phải suy nghĩ thêm là ở đây mình phải làm việc gì 이 보는 것은 굉장히 중요한 거예요. Cái việc mà nhìn đó là việc thực sự rất là quan trọng 모든 죄가 보는 것과 연결돼 있습니다. Mọi tội lỗi nó đều liên kết với việc mình nhìn 하와가 왜 범죄를 했습니까? Tại vì sao Eva đã phạm tội 선악과를 보고 Eva đã nhìn vào trái của cây biết điều thiện và điều ác 선악과를 주목했기 때문입니다. Bởi vì vậy nên là Eva mới để mắt đến trái của cây biết điều thiện và điều ác 마태복음 5장을 찾아보시죠. Chúng ta cùng mở sách Ma-thi-ơ đoạn 5 마태복음 5장 Sách Ma-thi-ơ đoạn 5 27절입니다. câu 27
또 간음치 말라 하였다는 것을 너희가 들었으나 나는 너희에게 이르노니 여자를 보고 음욕을 품는 자마다 마음에 이미 간음하였느니라. Các con có nghe lời dạy chớ phạm tội tà dâm, nhưng ta bảo cho các con biết, hễ ai nhìn phụ nữ mà ham muốn thì trong lòng đã phạm tội tà dâm với người ấy rồi. 여자를 보고 Thấy người nữ à? Nhìn người nữ. 음욕을 품는 자. Hễ ai nhìn phụ nữ mà ham muốn ở trong lòng. 그렇죠? 가장 먼저 보고가 나오고 Cái đầu tiên được nói đến ở đây là từ việc nhìn ạ. 그 다음에 마음속에 그 죄가 들어가죠. Và sau đó là tội lỗi này nó đi vào trong tấm lòng, đúng không ạ? 그런데 29절 보시죠. Nhưng chúng ta hãy nhìn vào câu 29 ạ. 만일 내 오른 눈이 너로 실족해 하거든 빼어내버리라. 내 백체 중 하나가 없어지고 온몸이 지옥에 던지우지 않는 것이 유익하며. Nếu mắt bên phải khiến con phạm tội, hãy móc và ném nó đi. Vì tha con mất một phần thân thể còn hơn là cả thân thể bị ném vào hỏa ngục. 그리고 그 두 번째 30절에는 내 오른손이 너를 실족해 하거든. Và tiếp theo thứ hai trong câu 30 ạ. Nếu tay phải của con gây cho con phạm tội, hãy chặt và ném nó đi. 이게 보통 이제 따로따로 우리가 사용을 많이 하는데 Bình thường chúng ta hay sử dụng những câu này riêng lẻ. 실제로는 이 간음죄와 연결돼 있는 구절입니다. Trên thực tế, đây là câu có liên kết với tội tà dâm ạ. 간음하지 말라. Ở trong này có nói là chớ phạm tội tà dâm ạ. 그 구절과 계속 연결되는 말씀이에요. Đây là lời, cái câu ở bên dưới là lời liên kết với lại câu bên trên này à? Liên tục được liên kết với câu bên trên à? 오른 눈이 나오고 오른 손이 나오고. Ở đây có nói đến mắt bên phải và tay bên phải, đúng không ạ? Tay phải. 그러니까 이것은 간음죄와 연결돼서 우리가 생각해 볼 필요가 있습니다. Nên là chúng ta cần phải suy nghĩ cái này là có sự liên kết với tội tà dâm à? 이 간음죄는요 눈으로 짓는 죄. Tội tà dâm là tội mắc bằng mắt à? 간음죄의 시작은 눈입니다. Sự bắt đầu của tội tà dâm là đến từ đôi mắt à? Bắt đầu từ đôi mắt à? 우리는 이 눈으로 간음죄를 많이 지을 수 있습니다. Chúng ta có thể mắc nhiều tội tà dâm bằng đôi mắt à? 창피하지 않은 선에서. Ở trong một cái đường ranh giới là không xấu hổ à? 문제가 생기지 않는 선에서. Và mắc cái tội này ở trong cái đường ranh giới là không gây ra vấn đề à? 그러나 하나님은 그것을 죄라고 말씀하시죠. Nhưng mà Đức Chúa Trời có nói rằng đấy là tội lỗi, đúng không ạ? 그리고 이제 손이 나오는 거예요. Và nên là tiếp theo đó mới nói là tay xuất hiện đây à? 마음의 음욕이 들어가면 Bởi vì khi mà cái tấm lòng gian dâm nó đi vào trong tấm lòng à, 이제 행하게 됩니다. thì nó sẽ khiến dẫn đến hành động à? 욕심이 잉태한즉 죄를 낳고 Ở trong Kinh Thánh đã nói rằng 죄가 장성한즉 사망을 낳느니라. 우리 야고보서 한번 찾아보세요. chúng ta cùng tìm sách Gia Cơ ạ. 여기 마태복음 접어두시고요. Chúng ta cùng đánh dấu lại sách Ma-thi-ơ này ạ. 야고보서 1장 15절. Sách Gia Cơ đoạn 1 câu 15 ạ. 읽어주세요. Rồi khi dục vọng đã cưu mang thì sinh ra tội lỗi đã trưởng thành thì sinh ra sự chết. 그런데 이 욕심이 언제 생깁니까? Nhưng mà cái lòng tham này thì nó nảy sinh khi nào ạ? 견물생심이라는 말이 있잖아요. Chẳng phải là người ta có câu là kiến vật sinh tâm, đúng không ạ? 보기 때문에 Bởi vì mình đã nhìn 생기는 거예요. nên là nó mới hình thành cái đó ạ. 이 보는 게 정말 중요한 겁니다. Cái việc mà nhìn rất là quan trọng ạ. 내가 무엇을 보고 있느냐. Vì tùy thuộc vào việc mình đang nhìn điều gì ạ. 너무너무 중요한 거예요. Cái việc mà mình đang nhìn điều gì ở đây nó là một 여기 điều rất là quan trọng ạ. 마태복음 5장에 보면은 Nếu như chúng ta nhìn ở trong sách Ma-thi-ơ đoạn 5 ạ. 오른 눈과 오른손이라고 돼 있잖아요. Ở đây có nói là mắt phải và tay phải, đúng không ạ? 항상 오른편은 진리의 편, 하나님의 편입니다. Phía bên phải luôn là phía của chân lý, luôn là phía của Đức Chúa Trời ạ. 하나님은요 자신의 의로운 오른손을 우리를 사용해서 우리를 붙잡는다고 하셨거든요. Chẳng phải là Đức Chúa Trời đã nói rằng Ngài dùng tay phải công chính của Ngài mà nắm giữ chúng ta, đúng không ạ? 하나님의 손은 의로운 손이거든요. Bàn tay của Đức Chúa Trời là bàn tay công chính à? 오른손입니다. Là bàn tay phải công chính à? 그러니까 이 오른 눈, 오른 손을 가지고는 우리가 옳은 일을 해야 되는 거예요. Nên là đã mang cái tay phải hay mắt phải thì chúng ta phải làm những cái việc phải à? 그렇잖아요. Đúng không ạ? 하나님 우리에게 주신 모든 지체는 Mọi chi thể mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta 또 우리의 모든 인생은 và mọi đời sống của chúng ta, 옳은 데 쓰라고 주신 겁니다. Chúa ban cho là để chúng ta sử dụng vào trong việc đúng đắn à?
그러나 사람들은 그것을 잘못 사용할 때가 많이 있죠. Thế nhưng mà nhiều lúc là con người lại đem cái này đi và sử dụng sai mục đích, đúng không ạ? 그리고 이렇게도 교훈을 받을 수가 Và 있습니다. qua đây chúng ta cũng có thể nhận được bài học nữa. 우리는 주님의 몸된 교회의 지체잖아요. Chúng ta chính là chi thể của hội thánh thân thể, đúng không ạ? 예, 우리는 각자 교회 안에서 여러 가지 역할을 하며 살아가고 있습니다. Chúng ta đang đóng nhiều vai trò khác nhau ở trong hội thánh và sống, đúng không ạ? 특별히 지체 중에 눈이라는 것은 또 손이라는 것은 귀한 지체죠. Và đặc biệt trong cơ thể của chúng ta thì bộ phận là cái tay, cái mắt ở đây là cái bộ phận rất là quan trọng, đúng không ạ? 아무리 귀할지라도 Cho dù là một cái bộ phận quan trọng như thế nào đi chăng nữa, 거기에 죄가 들어가면 nhưng nếu như mà có tội lỗi đi vào 찍어버리라고 말씀하신 거예요. thì Chúa đã nói rằng chặt nó đi. 하나님은 이 죄 있는 사람을 쓰지 않습니다. Đức Chúa Trời thì không sử dụng người có tội lỗi 그것은 하나님의 법칙입니다. bởi vì đó là nguyên tắc của Đức Chúa Trời, luật pháp của Đức Chúa Trời 아무리 귀한 지체라도 교회 안에 아주 요긴하게 쓰임 받는 지체라도 Cho dù là một chi thể quan trọng đến như thế nào đi chăng nữa, và cho dù là một cái chi thể cần thiết như thế nào đi chăng nữa, 죄 있는 지체는 찍어버리실 거예요. chi thể của tội nhân sẽ bị chặt bỏ đi ạ. 하나님이 사용하지 않으신다 이 말이에요. Ý nói rằng Đức Chúa Trời thì không sử dụng 모든 죄가요. mọi tội lỗi 이 보는 것으로 시작하는 겁니다. đều bắt đầu từ việc nhìn 이 사울 왕이 시기와 질투가 언제 들어갔습니까? Từ khi nào mà cái lòng ganh tị và ghen ghét đã đi vào trong tấm lòng của vua Saul 다윗을 주목했다고 돼 있거든요. Ở đấy có nói rằng vua Saul đã để tâm đến David 다윗을 주목한 거예요. Saul đã để tâm để ý đến David 그러니까 그 마음에는 안 좋은 마음, 그 시기와 미움이 계속 올라왔던 거죠. Đây là cái lòng ganh tị, ganh ghét, đố kỵ đã liên tục trào dâng lên ở trong tấm lòng của Saul, đúng không ạ? 왜 롯이 소돔과 고모라를 갔습니까? Tại vì sao Lót đã đi đến thành Sodom và Gomorrah 애굽 땅에서 세상을 많이 보았거든요. Bởi vì ở tại đất Ai Cập thì Lót đã nhìn thấy nhiều về thế gian 우리도 인터넷 가운데 세상을 많이 보고 살아가고 있지 않습니까? Và chẳng phải là chúng ta đang sống và nhìn nhiều vào thế gian thông qua những cái trang mạng xã hội, đúng không ạ? 이 세상을 많이 보는 것은 별로 좋은 것이 아닙니다. Cái việc mà nhìn nhiều vào thế gian đó không phải là việc tốt đâu ạ. 아담이 선악과를 먹고 나서 Sau khi Adam ăn trái của cây biết điều thiện và điều ác 눈이 밝아졌습니다. lúc đó mắt của Adam đã được mở ra 그리고 자기가 벗은 것을 알았습니다. và lúc đó Adam đã biết mình đang trần truồng 실제로 눈이 밝아진 거예요. Trên thực tế mắt của Adam đã được mở ra. 그전에는 자기 자신에 대해서 잘 몰랐거든요. Trước đó thì Adam không có biết rõ về bản thân mình 그전에는 육신적인 것을 잘 몰랐습니다. Tức là trước đó thì không biết rõ về những cái mang tính thể xác 그런데 죄가 딱 들어오니까요. Thế nhưng mà khi mà tội lỗi đi vào 육신적인 것에 아주 밝아지는 거예요. những cái về mặt thể xác nó đã trở nên sáng lạng đã được mở ra. 육신적인 것이 밝아지면 Khi mà những cái thuộc về thể xác nó được trở nên sáng, được mở ra 신령한 것은 어두워집니다. thì những cái thuộc linh sẽ trở nên tăm tối 또 신령한 것이 밝아지면 Và thế nhưng nếu như mà những cái thuộc linh nó được trở nên sáng lên 육신적인 것은 어두워지는 거예요. thì những cái thuộc về thể xác nó sẽ trở nên tăm tối 저희 아파트의 복도에 불을 이 새 등으로 갈았더라고요. Ở cái phần lối vào chung cư nhà thầy mới thay đèn 네. 나중에 저희 집에 오시면 보실 수 있습니다. Sau này mọi người đến chung cư nhà thầy thì sẽ có thể thấy được đèn. 되게 밝아졌어요. Bây giờ sáng hơn nhiều rồi 그러니까 이제 엘리베이터 탈 때마다 너무 어두워요. Nên là mỗi khi mà đi vào trong thang máy bây giờ thì lại thấy thang máy rất là tối 그전에는 엘리베이터가 너무 밝았거든요. Trước đó thì thấy thang máy rất là sáng 한쪽이 밝아지면 한쪽은 어두워지는 거예요. Một phía mà sáng thì một phía sẽ trở nên tối 우리가 신령한 것을 보면 볼수록 Khi mà chúng ta càng nhìn vào những thứ thuộc linh bao nhiêu 세상적인 건 어두워집니다. thì những cái thuộc về thế gian sẽ càng trở nên tối đi bấy nhiêu 세상에 밝으면 밝을수록 Nhưng mà khi mà những cái thuộc về thế gian nó càng trở nên sáng đối với chúng ta bao nhiêu 신령한 것에는 어두워질 거예요. thì những cái thuộc linh nó sẽ trở nên tối đi 우리가 돈 버는데 관심을 많이 두잖아요. Chúng ta mà đặt sự quan tâm của mình nhiều vào trong việc kiếm tiền 그럼 전도하는데 별로 관심이 안 생깁니다. Vậy thì chúng ta sẽ không nảy sinh mấy tấm lòng muốn truyền giảng đâu 신령한 것에 큰 관심이 안 생깁니다. Mình sẽ không nảy sinh được mấy tấm lòng về những cái thuộc linh 한쪽이 어두워지기 때문에 그렇습니다. Bởi vì một phía nó đã trở nên tối rồi nên mới như vậy 누가복음 11장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Luca đoạn 11
34절입니다. Câu 34 ạ. 내 몸의 등불은 눈이라. 내 눈이 성하면 온 몸이 밝을 것이요 만일 나쁘면 내 몸도 어두우리라. 34절. Câu 34 ạ. Mắt của con là đèn của thân thể. Khi mắt con tốt thì cả thân thể con cũng sáng. Nhưng khi mắt con bị hỏng thì cả thân thể con cũng tối. 눈과 몸이 연결돼 있잖아요. Ở đây mắt và cơ thể, thân thể được liên kết với nhau đúng không ạ? 눈이 밝으면 Nếu như mà mắt sáng à, 몸도 밝아지는 겁니다. thì thân thể cũng sẽ trở nên sáng à. 우리 눈이 어두우면 어떻게 돼요? Nhưng mà nếu như mắt của chúng ta trở nên tối thì sẽ như thế nào ạ? 우리 장애물이 있어도 잘 못 보고 걸릴 수 있죠. Nếu như mắt của chúng ta trở nên tối thì dù đằng trước có cái chướng ngại vật, chúng ta cũng không có nhìn rõ và có thể vấp ngã đúng không ạ? 이 눈과 몸은 연결돼 있는 거예요. Nghĩa là mắt và thân thể nó có liên kết với nhau à? 눈은 인식하는 기관이고 Mắt chính là cái cơ quan nhận thức à? 몸은 행동하는 기관입니다. Còn cơ thể chính là cơ quan thi hành, thực hành à? 우리가 신앙을 밝게 하는 것들을 많이 본다면 Nếu như mà chúng ta nhìn nhiều vào những cái khiến cho đức tin của mình trở nên sáng lên 우리가 à? 신앙적인 삶을 살 수 있다라는 거예요. Thì tức là mình có thể sống một cái đời sống về đức tin à? 33절입니다. Câu 33. 누구든지 등불을 켜서 움속이나 말 아래 두지 아니하고 등경 위에 두나니 이는 들어가는 자로 그 빛을 보게 하려 함이니라. Không ai thắp đèn mà để trụ khuất hay ở dưới thùng, nhưng đặt trên chân đèn để những ai bước vào có thể thấy ánh sáng. 이 등불을요 등경 위에 두어야지 밝게 비출 수 있잖아요. Đèn thì chúng ta phải đặt ở trên bàn thì nó mới có thể chiếu sáng được đúng không ạ? 그런데 Thế nhưng mà 잘못된 곳에 두게 된다면 nếu như mà mình để cái đèn ở nơi sai ạ 어두워진다 이 말입니다. thì sẽ trở nên tối đúng không ạ? Ý nói là 여기 vậy ạ. 34절에 Ở trong câu 34 ạ. 등불은 눈이라고 했잖아요. Ở đây đã nói rằng ạ, đèn chính là mắt đúng không ạ? 우리의 신앙적인 이 눈이 언제 어두워질까요? Vậy thì con mắt về mặt đức tin của chúng ta khi nào nó sẽ trở nên tối đi ạ? 속에 들어갈 때. Đó là khi mà chúng ta đi vào chỗ khuất ạ? 말 아래 들어갈 때. Khi mà chúng ta đi xuống dưới thùng ạ? 누가복음 8장에는요. Ở trong sách Luca đoạn 8 ạ? 등불을 켜서 그릇 아래, 평상 아래 두지 말라고 되어 있습니다. Ở trong đó có cái câu kinh thánh nói rằng ạ, đừng bật đèn mà lấy thùng đậy lại hoặc là đặt dưới gầm giường ạ. 이 속에 들어가면 Nếu như mà đi vào nếu như mà đi vào trong chỗ khuất ạ. 움은 어두운 곳이잖아요. Chỗ khuất chính là cái chỗ tối tăm đúng không ạ? 빛이 없는 곳이죠. Là nơi không có ánh sáng đúng không ạ? 죄를 말하는 거예요. Ở đây là nói về tội lỗi ạ. 우리 삶 가운데 죄가 들어왔을 때 Khi mà tội lỗi đi vào trong đời sống của chúng ta 우리 신령한 눈은 어두워집니다. thì đôi mắt thuộc linh của chúng ta nó sẽ trở nên tối đi ạ. 우리의 죄가요. tội lỗi của chúng ta, 우리의 눈을 어둡게 하고 삶을 어둡게 하는 거예요. tội lỗi của chúng ta khiến cho đời sống của chúng ta, đức tin của chúng ta trở nên tối đi ạ. 히브리서 12장에 보면은 Nếu như chúng ta xem ở trong sách Hebrew đoạn 12 ạ. 우리의 신앙생활을 경주라고 말씀하셨죠? Ở trong đó có nói rằng đời sống đức tin của chúng ta giống như một cuộc chạy đua đúng không ạ? 모든 무거운 것과 Ở trong đó 얽매이기 쉬운 죄를 벗어버리고 có nói rằng hãy vứt bỏ đi mọi gánh nặng và những tội lỗi dễ vật vương đúng không ạ? 달리기 할 때요. Khi mà chúng ta chạy đua, 무거운 거 들고 못 뛰잖아요. chúng ta không có thể đem, nếu như mà chúng ta đem theo những cái vật nặng thì chúng ta không chạy nổi đúng không ạ? 그렇죠? Đúng không ạ? 우리 한번 테스트를 한번 해볼까요? Mọi người có muốn thử test luôn không ạ? 여기 무거운 게 있는데 Ở đây có những cái vật rất là nặng à? 들고 한번 달려볼까요? Mọi người hãy thử vác cái này và chạy xem ạ. 아니 힘들어서 안 돼요. Sẽ rất là mệt và không được à? 누가 달리기 할 때 무거운 것을 들고 달립니까? Ai đang chạy mà lại đi vác những cái vật nặng mà chạy à? 그런데 우리 신앙생활은 달리기거든요. Nhưng mà đời sống đức tin của chúng ta chính là cuộc chạy đua. 사도 바울은 나의 달려갈 길과 Sứ đồ Phaolô đã nói rằng tôi kiên trì theo đuổi cuộc chạy đua. 나의 달려갈 길을 마치고 Tôi kiên trì theo đuổi cuộc chạy đua đã bày tỏ ra cho chúng ta. 신앙생활은 달리는 생활이잖아요. Đời sống đức tin chẳng phải là cái cuộc chạy đua hay sao ạ? 반드시 해야 되는 게 있습니다. Nên là có cái mà chúng ta nhất định phải làm ạ. 무거운 것을 벗어버려야 되는 Đó là mình phải vứt bỏ mọi gánh nặng, những cái gánh nặng đi ạ. 얽매이기 쉬운 죄를 벗어버려야 됩니다. Và phải vứt bỏ những cái tội lỗi dễ vấn vương ạ. 왜 신앙생활이 힘들까요? Tại vì sao đời sống đức tin lại trở nên mệt mỏi ạ? 왜 신앙생활은 이렇게 힘들까요? Tại vì sao đời sống đức tin lại mệt mỏi như thế này ạ? 잘하고 싶은데 Mình thì cũng muốn thực hiện đời sống đức tin tốt đấy. 너무 힘들 때가 있잖아요. Nhưng mà cũng có những lúc thì mình cảm thấy nó rất là mệt mỏi, đúng không ạ? 무거운 것이 있는지
생각해 보십시오. Vậy thì mình hãy thử nghĩ lại xem trong mình đang có những cái gì gánh nặng hay không ạ? 신앙생활은요 그렇게 힘든 게 아니에요. Đời sống đức tin không phải là mệt mỏi như vậy đâu ạ. 신앙생활은 즐거운 겁니다. Đời sống đức tin là vui mừng ạ. 그렇지 않아요? Chẳng như vậy hay sao ạ? 즐거운 거잖아요. Là sự vui mừng đúng không ạ? 그런데 무거운 것이 있으면 그것이 힘든 게 되는 겁니다. Thế nhưng nếu như mà có những gánh nặng ạ, thì đời sống đức tin nó sẽ trở nên mệt mỏi ạ. 무거운 것을 버려야 돼요. Vậy thì mình phải vứt bỏ những thứ gánh nặng ạ. 신앙생활은 하나님을 믿는 생활인데요. Đời sống đức tin là đời sống tin vào Đức Chúa Trời ạ. 믿는다라는 것은 맡긴다는 말하고 똑같아요. Tin nó cũng giống với cái từ đó chính là giao phó lên ạ. 너의 모든 염려를 다 주께 맡겨버리라. Hãy trao mọi điều lo lắng mình cho Ngài. 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라. Hỡi những ai mệt mỏi và gánh nặng, hãy đến với ta. 내가 너희를 쉬게 하리라. Ta sẽ cho các ngươi được an nghỉ. 예수님이 그 짐을 짊어지시겠다라는 거죠? Ý nói rằng Đức Chúa Giêsu sẽ gánh vác thay cho chúng ta cái gánh nặng đó, đúng không ạ? 그거 얼마나 좋아요. Đó là điều tốt biết bao ạ. 내가 무거운 것을 들고 있는데 Trong khi mình đang vác những cái gánh nặng ạ, 누가 이 무거운 것을 받아준다면 nếu như mà mình đang vác cái nặng mà ai đó lại vác thay cho mình ạ, 얼마나 좋습니까? thì tốt biết bao, đúng không ạ? 그렇잖아요. 그런 적 없으세요? Mọi người chưa từng có cái trải nghiệm như vậy à? 무거운 거 누가 들어준 적 없으세요? Mọi người chưa bao giờ có cái được người khác là vác hộ cái vật nặng à? 오늘 왜 그러세요? Hôm nay mọi người làm sao đấy ạ? 너무 지치셨나요? Mọi người mệt quá rồi ạ? 무거운 것을 누가 들어주면 얼마나 좋습니까? Khi mà có ai đó vác thay cho mình cái vật nặng ạ, thì tốt biết bao, đúng không ạ? 우리 예수님께서 우리의 모든 죄짐을 다 짊어지시고 Đức Chúa Giêsu đã gánh vác mọi gánh nặng tội lỗi thay cho chúng ta. 지금도 우리가 염려하는 모든 것을 다 맡기라고 하시잖아요. Và tất cả những cái gánh nặng lo âu của chúng ta bây giờ, Chúa cũng nói rằng hãy giao cho Chúa, đúng không ạ? 얼마나 좋아요. Đó là điều tốt biết bao ạ. 우리 생활 가운데 염려가 얼마나 많습니까? Trong đời sống của chúng ta có biết bao nhiêu những sự lo âu ạ. 우리 고민이 얼마나 많습니까? Chúng ta có biết bao nhiêu những cái sự lo lắng ạ. 걱정이 얼마나 많습니까? Chúng ta lo nhiều như thế nào ạ? 그렇지 않아요? Đúng không ạ? 네? 건강 걱정, Mình cũng lo lắng về sức khỏe, lo 경제적인 lắng 걱정, về kinh tế ạ, mặt kinh tế ạ. 또 미래에 대한 걱정, Hay là lo lắng về tương lai ạ? 자녀에 대한 걱정, Hay là lo lắng về con cái ạ? 부모님에 대한 걱정. Hay là lo lắng về cha mẹ ạ? 끝도 없어요. Không có kết thúc ạ? Không có hồi kết ạ? 근데 그 모든 것을 하나님께 맡길 수 있잖아요. Nhưng mà mình có thể giao phó mọi thứ này lên cho Đức Chúa Trời, đúng không ạ? 그러니까 신앙생활은 정말 즐거운 겁니다. Đời sống đức tin thực sự rất là vui mừng ạ. 누가 우리의 짐을 짊어질 수 있겠어요? Ai có thể gánh nặng thay cho chúng ta? 이 세상에 없잖아요. Ở trên thế gian này thì không có, đúng không ạ? 주님은 우리 짐을 지시잖아요. Nhưng mà Chúa thì gánh nặng này thay cho chúng ta, đúng không ạ? 시편에 보면 Ở trong sách Thi Thiên ạ, 날마다 우리의 짐을 지시는 주님이라고 그랬습니다. ở trong đó có nói ạ, Chúa là đấng hàng ngày gánh mọi gánh nặng thay cho chúng ta, đúng không ạ? 우리가 은행을 믿으니까요. 거기다 돈을 맡기잖아요. Chẳng phải là bởi vì chúng ta tin tưởng ngân hàng nên là chúng ta giao tiền cho ngân hàng hay sao ạ? 누가 하나님께 우리의 모든 염려를 맡길 수 있습니까? Ai là người có thể giao mọi lo âu của mình cho Đức Chúa Trời ạ? 믿음과 연결돼 있는 거예요. Cái này nó có liên kết với đức tin ạ. 그런데 이 짐을요. 주님께 맡기고 Gánh nặng này mình giao lên cho Chúa ạ. 또 버릴 것은 과감하게 버려야 되는데 Gánh nặng mình phải giao lên cho Chúa, và có những cái tội lỗi thì mình phải vứt bỏ một cách quả cảm ạ. 이걸 안 버리는 겁니다. Nhưng mà mình lại không vứt đi ạ. 그러니까 신앙생활이 너무 힘든 거예요. Bởi vậy nên là đời sống đức tin rất là mệt mỏi ạ. 우리 도마뱀에게 좀 배워야 되겠죠? Chúng ta cũng phải học về loài thằn lằn, đúng không ạ? 도마뱀 많잖아요. Ở đây có nhiều thằn lằn, đúng không ạ? Thạch sùng ấy ạ. 잡아본 적 있으세요? Mọi người đã bao giờ thử bắt nó chưa ạ? 꼬리를 탁 잡으면 Nếu như mà chúng ta nắm vào đuôi của nó ạ, 꼬리 자르고 가는 거 아시죠? thì mọi người biết là nó sẽ cắt đuôi của mình và nó chạy đi luôn, đúng không ạ? 잠언 30장에 보면 Nếu như chúng ta nhìn vào trong sách Trầm ngôn đoạn 30 하나님이 ạ, 도마뱀을 칭찬해 놓으셨잖아요. ở trong đó Đức Chúa Trời đã khen ngợi loài thằn lằn, đúng không ạ? 도마뱀은요. 버릴 것이 무엇인지 잘 아는 거예요. Con thằn lằn nó biết rõ rằng ạ, cái gì mình cần phải vứt bỏ đi ạ. 그리고 과감하게 버리는 용기가 있습니다. Và nó có cái sự dũng khí vứt bỏ đi một cách quả cảm dạn dĩ ạ. 우리 2023년에 못 버린 죄들 있으시죠? Chúng ta cũng có những cái tội lỗi mà mình không vứt bỏ được trong năm 2023 vừa qua, đúng không ạ? 예, 지금이 정말 좋은 기회입니다. Vậy thì bây giờ đang là một cái cơ hội rất là tốt đấy ạ. 이제 2024년에는 Bây giờ vào năm 2024 mới này ạ,
이걸 버려야 되는 거예요. Mình phải vứt bỏ những cái đó đi. 이것만 버리면 신앙생활을 잘할 수 있습니다. Chỉ cần vứt bỏ những cái này đi thôi cũng có thể thực hiện đời sống đức tin tốt được ạ. 우리가 버리지 않아서 신앙생활을 잘 못하는 거예요. Bởi vì chúng ta không vứt bỏ đi được nên là mình mới không thực hiện đời sống đức tin tốt được ạ. 아이가 태어나면 성장을 합니다. Khi mà đứa trẻ sinh ra thì nó sẽ trưởng thành ạ. 1년에 4cm 이상 안 자라면요 문제가 있는 거라고 그래요. Người ta nói rằng nếu như mà một năm đứa trẻ không lớn lên, tăng trưởng lên 4 cm thì nó đang có vấn đề ạ. 아무리 작은 아이들도 Tức là cho dù là một đứa trẻ nhỏ như thế nào đi chăng nữa, 4cm 이상은 자라야 돼요. nó vẫn phải trưởng thành hơn 4 cm 그래야 trên một năm ạ. 그게 정상 수치라는 거예요. Như vậy mới là một cái chỉ số bình thường ạ. 근데 4cm를 안 자라면 어떻게 돼요? Nhưng nếu như mà không trưởng thành, tăng trưởng 4 cm thì sao ạ? 문제가 있는 거예요. Thì tức là nó đang có vấn đề ạ. 밥을 안 줬던지 Hoặc là ba mẹ không cho ăn cơm ạ. 잠을 안 잤던지 Hoặc là nó không ngủ ạ. 어쨌든 문제가 있는 겁니다. Tóm lại là nếu như vậy thì tức là có vấn đề ạ. 우리의 신앙생활도 마찬가지입니다. Đời sống đức tin của chúng ta cũng tương tự như vậy 이 ạ. 성경을 읽어보면 Nếu như chúng ta đọc ở trong sách Kinh Thánh ạ, 잘한다고 하는 말씀들이 많이 있습니다. ở trong đó có nhiều lời nói về sự tăng trưởng ạ. 골로새서 1장에 보면은 Nếu như chúng ta xem ở trong sách Cô-lô-se đoạn 1 ạ, 너희가 참으로 그 은혜를 깨달은 날부터 ở trong đó có nói rằng từ ngày anh em đã nghe và hiểu ân điển thực sự của Đức Chúa Trời. 열매를 맺어 자라는도다 돼 있잖아요. Ở đây có nói rằng kết quả và phát triển, đúng không ạ? 사도 바울이 데살로니가 성도들에게 너희가 잘하고 있다라고 말씀하셨어요. Và giống như sứ đồ Phaolô đã nói với các tín hữu hội thánh Thessalonica rằng anh em đang làm tốt, anh em đang làm tốt. 잘한다. Xin con người chị em nhầm ạ. Anh em đang tăng trưởng à? 그렇죠? Đúng không ạ? 베드로 전서 2장인가요? Ở trong sách Phi-e-rơ nhất, 갓난 아이들 같이 순전하고 신령한 젖을 사모하라. ở trong đó là hãy nói rằng là hãy khao khát sữa thiêng liêng thuần khiết như trẻ sơ sinh, đúng không ạ? 왜요? Tại vì sao ạ? 잘하게 하려 하느라. Để tăng trưởng à? 아니, 잘한다는 말씀이 얼마나 많습니까? Có nhiều biết bao những lời nói về sự tăng trưởng à? 성장이요. Sự trưởng thành à? 그러니까 이 신앙도 성장이 있습니다. 성장이. Đời sống đức tin à? Đức tin cũng phải có sự trưởng thành à? 성장이 없다라는 것은 Không có sự trưởng thành mang theo ý nghĩa 문제가 있다는 뜻이에요. tức là đang có vấn đề à? 정상적인 신앙생활을 하고 있지 않다라는 뜻입니다. Đó có nghĩa là đang không có thực hiện đời sống đức tin đúng đắn bình thường à? 원인이 있어요. Có nguyên nhân cho việc đó à? 그걸 찾아야 되는 겁니다. Và mình cần phải tìm ra cái nguyên nhân đó à? 그 중에 하나는 Và một trong số đó à? 이 죄를 버리지 않아서일 수 있어요. Đó là cũng có thể bởi vì việc mình không vứt bỏ đi tội lỗi à? 나의 양심을 송사하고 거리낌을 주는 그런 것들이 내 삶 속에 있습니다. Có những cái mà lương tâm mình cảm thấy đang vướng bận, có những cái như vậy ở trong tấm lòng của mình à? 근데 그것을 알면서도 Nhưng mà nếu như mà trong khi mình vẫn biết những cái điều đó à, 버리지 않는 거예요. mà mình lại không vứt bỏ đi à? 그러면 성장하지 않습니다. Nếu vậy thì sẽ không có sự trưởng thành à? 자, 이제는 우리가 그것을 과감하게 버려야 돼요. Bây giờ là lúc chúng ta cần phải vứt bỏ những cái đó đi một cách quả cảm à? 우리가 새로운 한 해를 살아야 되지 않겠습니까? Chẳng phải là chúng ta cần phải sống một năm mới? 새로운 한 해를 살아야 되지 Chẳng phải 않겠습니까? là chúng ta cần phải sống một năm mới hay sao? Trong một năm mới hay sao à? 도마뱀은요. Con thằn lằn à? 버릴 것이 무엇인지 정확하게 알죠. Con thằn lằn nó biết rõ nó cần phải vứt bỏ điều gì đi, đúng không ạ? 그리고 지킬 것을 지키는 지혜가 있습니다. Và nó có sự khôn ngoan trong việc giữ cái mà mình cần phải giữ à? 우리가 버릴 것을 정확하게 버려야지만 Chúng ta mặc dù là phải vứt bỏ những cái mà chính xác mình cần phải vứt bỏ đi à? 우리의 귀한 신앙을 지킬 수가 있는 거예요. Vậy thì chúng ta mới có thể gìn giữ được đức tin, cái quý báu này của chúng ta. 달리기 하는 사람이 Người mà đang chạy đua, 무거운 것을 들고 계속 달린다면은 người đang chạy mà cứ cầm theo cái nặng mà chạy à? 결국 어떻게 될까요? Thì cuối cùng sẽ như thế nào mọi người biết không ạ? 달리기를 포기합니다. Thì người đó sẽ bỏ cuộc trong cái việc chạy à? 더 이상 달릴 수가 없어요. Sẽ không thể nào chạy thêm nữa à? 예, 신앙은 달리기와 같습니다. Đời sống đức tin giống như việc chúng ta chạy đua. 예, 우리가 계속 무거운 것을 가지고 할 수 없습니다. Chúng ta không có thể nào mà cứ liên tục vác theo những cái gánh nặng để đi theo được à? 버릴 것을 버려야 돼요. Mình phải vứt bỏ đi những cái cần vứt bỏ. 그래야 우리의 이 눈이 밝아질 수 Phải 있습니다. vậy thì đôi mắt của chúng ta mới có thể trở nên sáng lạng à? 35절 보셔요. Chúng ta hãy nhìn câu 35 à. 그러므로 내 속에 있는 빛이 어둡지 아니한가 보라. Vậy hãy cẩn thận kẻo ánh sáng trong con trở nên bóng tối. 예, 보라 그랬잖아요. Ở đây có nói rằng là hãy
조심하라. 어둡지 아니한가 살펴보라 이 말이죠. Ở đây có nói rằng hãy cẩn thận xem là ánh sáng, kẻo ánh sáng ở trong con trở nên bóng tối, đúng không ạ? 이 한국어 성경에는 확인해 보라 이 말입니다. Ở trong câu Kinh Thánh tiếng Hàn thì có cái câu này là nói rằng hãy kiểm tra xem ạ. 그리고 말 아래 두지 말라 그랬잖아요. Và ở trong Kinh Thánh cũng đã nói rằng là đừng đặt ở dưới thùng, đúng không ạ? 말은 이 곡식을 재는 그 그릇을 말하는 거죠. Ở trong Kinh Thánh tiếng Hàn thì khác ạ. 그릇 아래 두지 말라. Ở trong Kinh Thánh cũng nói đến cái việc là cũng đừng đặt đèn ở dưới, lấy thùng đậy lại ạ. 누가 등불을 켜놓고 Ai lại đi bật đèn lên, 그릇으로 덮을까요? sau đó là lấy cái thùng đậy lên à? 그 무슨 뜻일까요? Cái đó nghĩa là gì ạ? 이 그릇은 먹고 사는 문제를 가리키잖아요. Cái thùng ở đây là nói chỉ về, hay gọi trong Kinh Thánh tiếng Hàn có nói về cái bát ạ. Đây là chỉ về cái vấn đề ăn uống, đúng không ạ? Kiếm sống ạ. 띵빗은 어떻게 돼 있나요? thùng 박스. 그 박스는 무슨 박스인가요? 이 박스는 곡식을 푸는 박스라고요. Cái thùng này chính là cái thùng để đựng lương thực à? Hay trong tiếng Việt có thể gọi là cái thúng à? 그냥 통이 나올 리가 없잖아요. Không thể nào mà chỉ đơn thuần là nói về một cái thúng được, đúng không ạ? 거기에 왜 등불을 담아놨을까? Tại vì sao lại để cái đèn ở dưới cái thùng à? 너희는 세상의 빛이라. Chúa đã nói rằng hãy chiếu sáng, anh em hãy trở thành ánh sáng và chiếu sáng cho thế gian, đúng không ạ? 근데 이 그릇에 덮여 있으면요. Nhưng nếu như mà cái đèn này bị thùng đậy lên 빛이 나갈 수가 없는 거잖아요. thì ánh sáng không được lan tỏa ra bên ngoài, đúng không ạ? 그렇죠? Đúng không ạ? 먹고 사는 문제 중요합니다. Cái vấn đề ăn uống, kiếm sống là cái vấn đề quan trọng ạ. 그러나 더 중요한 게 있잖아요. Thế nhưng chẳng phải là còn có vấn đề quan trọng hơn nữa hay sao ạ? 우리가 온통 먹고 사는 문제에만 치중한다면 Nếu như chúng ta chỉ tập trung toàn bộ cái sức lực của mình hay là mọi sức lực của mình vào trong cái việc ăn uống và kiếm sống 우리는 어두워질 거예요. thì chúng ta sẽ trở nên tăm tối 무엇을 먹을까, 무엇을 입을까 염려하지 말라 말씀하셨잖아요. Chẳng phải là Chúa đã nói rằng đừng lo ăn gì hay uống gì, đúng không ạ? 이 짐승들은요. Các loài động vật 이 먹을 것만 생각하며 살아요. nó chỉ nghĩ đến những cái ăn và sống thôi 돼지는 목을 15도 이상 들 수 없다고 합니다. Người ta nói rằng con lợn con heo thì nó không có thể ngước cổ của nó quá 15 độ 돼지는 목을 들 수가 없어요. Con lợn thì nó không có thể ngước cổ của nó lên trên 그러니까 땅만 보고 사는 거예요. Tức là nó chỉ sống và nhìn xuống mặt đất mà thôi 자, 우리는 땅만 보고 살면 안 되잖아요. Chúng ta mà sống và chỉ nhìn vào mặt đất, vào đất thôi thì không được, đúng không ạ? 우리 세상의 일만 생각하며 살아가면 안 됩니다. Nếu như mà chúng ta sống và chỉ nghĩ đến những cái việc của đất, việc của thế gian thì không được, đúng không ạ? 우리는 눈을 높이 들어 하늘을 봐야 되잖아요. Chúng ta phải ngước mắt lên cao và nhìn lên trời cao, đúng không ạ? 이 짐승이요. Loài động vật 저희 그 교회당 앞에도 개들이 많더라고, 개들이. Ở trước cửa nhà hội thánh của chúng ta cũng có nhiều mấy con cún 한 번은 이제 이 개들이요 길거리에서 교미를 하는 거예요. Có một lần thì những cái con cún ở trước cửa hội thánh thì nó đang giao phối với nhau 저 그런 거 처음 봤어요. Lần đầu tiên thầy đã chứng kiến cái cảnh đó 근데 이제 세상 뉴스를 보면은 Nhưng nếu như mà chúng ta nhìn những tin tức ở trên thế gian 막 사람이 아주 어떤 음란한 공공 장소에서 음란한 행동도 하고 cũng có những người là người ta làm những cái hành vi dâm loạn ở ngoài những cái nơi công cộng 점점 부끄러움이 없어지는 시대잖아요. Dần dần bây giờ thời đại này đã trở thành một thời đại mà người ta không còn thấy xấu hổ mấy nữa 이 사람이 Con người mình 점점 짐승같이 되는구나. Con người đang dần trở nên giống như loài động vật 짐승처럼 사는 사람 많다니까요. Tức là có nhiều người sống như động vật 짐승들은요, 뭐 누가 보든 말든 뭐 관심이 없어요. Động vật thì nó không quan tâm là người khác có thấy hay không 부끄러운 걸 모른다 이 말이에요. Ý nói rằng nó không biết sự xấu hổ là gì 짐승은 정욕대로 살아가잖아요. Động vật thì nó sống theo những cái dục vọng của bản thân mình, đúng không ạ? 사람은 정욕을 절제하며 살아가죠. Con người sống, thế nhưng con người thì sống và tiết chế những cái dục vọng của mình, đúng không ạ? 사람은 짐승이 아닙니다. Con người thì không phải là động vật 그런데 우리가 먹고 사는 문제만 치중해서 살아간다면 Thế nhưng nếu như mà chúng ta chỉ chú trọng vào trong việc ăn kiếm sống 하나님을 슬퍼하게 하는 거예요.
thì sẽ làm cho Đức Chúa Trời buồn lòng ạ. 하나님은 사람을 짐승으로 만들지 않으셨습니다. Đức Chúa Trời đã không tạo ra con người giống như loài động vật ạ. 인격체라는 말 있잖아요. Chẳng phải là có cái lời đó là thể nhân cách đúng không ạ? 영어로 보니까 person이더라고요. person. Và trong tiếng Anh nó là personality đúng không ạ? 아니요. Person. person. Person ạ. person 사람이잖아요. Tức là con người ạ. 인격 체 몸이니까 몸체. 체가 한자로 몸이거든요. Cái từ thể ở đây ạ, mang ý theo ở trong tiếng Hán nó cũng có nghĩa là con người ạ, cơ thể con người. 인격은요. Còn nhân cách ạ? 영어로 personality인데 Nhân cách trong tiếng Anh nó là personality ạ. 좀 성격이나 개성 이런 의미로 많이 쓰이잖아요. Thường thì người ta sử dụng cái từ này trong cái việc là chỉ về tính cách hay là cá tính đúng không ạ? 근데 원래 의미는 Nhưng mà cái ý nghĩa gốc của nó 사람의 수준을 말하는 거예요. đó là nói về cái cấp độ của con người, cấp độ của con người ạ. 그러니까 인격체라는 것은 Nên là cái thể nhân cách ạ. 사람의 격을 갖춘 몸이다 이 말이에요. Tức là ý nói về một cơ thể có cái phẩm hạng của con người ạ. 그러니까 사람이랑 짐승이란 건 완전히 다른 거예요. Tức là giữa động vật và con người là hoàn toàn khác nhau ạ. 짐승이 아무리 똑똑해도 Động vật cho dù có thông minh đến mấy 인격체가 될 수 없습니다. thì nó cũng không có thể trở thành một thể nhân cách được ạ. 사람은 아무리 부족해도요. Cho dù là con người có thiếu sót như thế nào đi chăng nữa ạ. 하나님이 인격체로 대우하시거든요. Thế nhưng mà Đức Chúa Trời vẫn đối đãi với con người là một thể nhân cách ạ. 짐승이랑 완전 다른 거예요. Là hoàn toàn khác với các loài động vật ạ. 자, 우리는 하나님이 우리 사람을 만들어 주신 목적대로 거기에 부합되게 살아야 됩니다. Chúng ta cần phải sống một cách phù hợp với cái mục đích mà Đức Chúa Trời đã tạo dựng ra con người chúng ta. 먹고 사는 문제에만 치중해서 살아가면 안 된다 이 말이에요. Ý nói rằng chúng ta không được chỉ sống và chú trọng vào cái việc ăn uống và kiếm sống ạ. 그때 어두워지는 겁니다. Lúc đó thì sẽ trở nên tối tăm ạ. 그리고 평상 아래 두면 안 된다. Và Chúa cũng nói rằng không được để đèn ở dưới gầm giường ạ. 평상은 잠을 자는 곳이잖아요. Giường chính là nơi để ngủ đúng không ạ? 게으름이죠, 게으름. Tức là chỉ về sự lười biếng ạ. 자, 부지런해져야 됩니다. Mình phải trở nên chăm chỉ ạ. 무엇에 부지런해져야 됩니까? Mình phải trở nên chăm chỉ về điều gì? 문제 해결을 하기 위해서 Để có thể 문제 giải quyết, 해결을 하는데 부지런해져야 돼요. cần phải chăm chỉ trong cái việc là giải quyết vấn đề ạ. 우리 마음에 어떤 문제가 있으면 Nếu như trong tấm lòng của chúng ta có một vấn đề nào đó ạ, 그걸 빨리빨리 해결해야 돼요. vậy thì mình phải nhanh chóng giải quyết vấn đề này ạ. 우리 신앙생활에 어떤 안 좋은 것들이 들어왔다면 Nếu như có cái điều gì không tốt nó đi vào trong đời sống đức tin của mình ạ. 불편한 게 있다면 Và nếu như có cái gì mình cảm thấy bất tiện không thoải mái ạ, 그걸 빨리빨리 해결하는 게 부지런한 거예요. vậy thì mình phải nhanh chóng chăm chỉ trong cái việc là loại bỏ nó ạ. 교제를 통해서 말씀을 통해서 Thông qua sự thông công, thông qua lời của Chúa, 해결해야 됩니다. mình cần phải giải quyết cái vấn đề này ạ. 그냥 두면 안 되는 거예요. Chứ nếu như mà mình cứ để như vậy thì không được ạ. 신앙생활은 톱니바퀴와 같습니다. Đời sống đức tin giống như là cái bánh răng cưa. 톱니바퀴 아시죠? Mọi người biết cái bánh răng cưa không ạ? 이 톱니바퀴에 뭐가 이물질이 끼면 Nếu như mà ở trong cái bánh răng cưa này mà nó bị dính một cái tạp chất nào đó vào 더 이상 안 돌아가죠? thì nó sẽ không còn quay được nữa đúng không ạ? 우리 신앙생활에도 어떤 문제가 딱 생기면요. Nếu như có trong đời sống đức tin của chúng ta nảy sinh một vấn đề nào đó 멈춰버려요. thì nó sẽ bị dừng lại 그 해결을 빨리빨리 해야 됩니다. Nên là mình phải nhanh chóng giải quyết 그냥 없어지는 것도 아니에요. Nó cũng không phải là cái cứ để thế mà nó tự nhiên biến mất đâu 그러니까 상담이라는 것이 필요한 거고 Vì thế nên mới cần cái gọi là sự tư vấn 교제라는 것이 필요한 거잖아요. Cần sự thông công đúng không ạ? 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 이 혼자 해결하려고 하면 안 되는 거예요. Tức là nếu như mà mình cứ cố tự mình giải quyết thì không được 부지런히 그것을 해결해야 됩니다. Mình phải chăm chỉ trong việc giải quyết nó 문제가 있다라는 것을 알면서도 Nếu như trong khi mình biết thừa là mình có vấn đề 그냥 두는 거예요. nhưng lại cứ để như vậy thôi 그러면 해결될 수가 Nếu 없어요. vậy thì vấn đề đó sẽ không được giải quyết đâu 어떻게 해결하겠어요? Định giải quyết thế nào được 해결하셔야 돼요. Mình phải giải quyết, nhanh chóng giải quyết nó 방법이 있습니다. Có phương pháp để mình có thể giải quyết 하나님 길을 보여주십니다. Đức Chúa Trời cho mình thấy được con đường 그리고 우리는 공급받는데 부지런해야 됩니다. Và chúng ta cũng cần phải chăm chỉ trong việc nhận cung cấp 신앙생활은 공급받는 생활이에요. Đời sống đức tin là đời sống nhận được sự cung cấp 공급을 받아야지
힘을 낼 거 아닙니까? Phải nhận được sự cung cấp thì mình mới có thể tạo ra sức được, đúng không ạ? 그리스도인이 달과 같은 존재인데 Cơ đốc nhân giống như là một chủ thể, giống như mặt trăng ạ. 해를 봐야지만 빛을 낼 수 있는 겁니다. Tức là phải nhận ánh sáng mặt trời thì mới có thể chiếu sáng được ạ. 하나님은 사랑이십니다. Đức Chúa Trời là tình yêu thương ạ. 너희가 서로 사랑하라. Chúa đã nói rằng các con hãy yêu thương nhau ạ. 우리 안에 사랑이 어디 있어요? Tình yêu thương trong chúng ta có ở đâu ạ? 하나님의 사랑을 충분하게 받고 있는 그 사람이 Người mà được nhận đầy đủ tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ, 사랑할 수 있는 thì 거예요. có thể yêu thương được người khác ạ. 서로 사랑하라. 이건 쉬운 계명이 아니잖아요. Hãy yêu thương nhau, đây không phải là điều gian dễ đúng không ạ? 우리가 하나님 때문에 사랑하는 겁니다. Chúng ta yêu thương bởi vì Đức Chúa Trời ạ. 받아야지만 할 수 있는 거예요. Phải nhận thì mình mới có thể cho đi được, mới yêu thương được ạ. 공급을 받아야 돼요. Tức là mình cần phải nhận được sự cung cấp ạ. 나를 사랑해 줄 수 있는 사람을 찾으십시오. Chúng ta hãy tìm người mà có thể yêu thương mình đi ạ. 누가 나에게 사랑을 공급해 줄 수 있을까? Ai là người có thể cung cấp tình yêu thương cho mình ạ? 새신자는 좀 어렵겠죠? Đối với người mới thì khó đúng không ạ? 그렇죠? Đúng ạ. 새신자는 챙겨 드려야죠. Những tín hữu mới thì cần phải nhận được sự chăm sóc ạ. 나보다 앞선 사람을 찾아야 돼요. Chúng ta cần phải tìm đến những người mà đi trước chúng ta. 나보다 주님과 가까운 사람을 찾아서 교제해야 됩니다. Chúng ta cần phải tìm đến những cái người mà gần gũi với Chúa và thông công với những người đó ạ. 그래서 열심히 공급을 받아야 돼요. Vì vậy nên mình phải chăm chỉ trong việc nhận sự cung cấp ạ. 아, 그렇게 하면 귀찮게 해드리는 거 아닌가? À, làm như vậy có phải là làm phiền người đó không? 아니에요. Không đâu ạ. 안 그러면 내가 죽습니다. Nếu mình không làm vậy thì tức là mình sẽ chết đấy ạ. 하나님이 이 교회를 허락하신 것은 Cái việc mà Đức Chúa Trời cho phép có hội thánh như thế này ạ, 공급받으라고 허락하신 거예요. đó là Chúa cho phép để chúng ta nhận sự cung cấp ạ. 하나님 사람을 통해서 공급하시잖아요. Đức Chúa Trời 하나님은 사람을 통해서 공급하시잖아요. chẳng phải là Đức Chúa Trời cung cấp cho chúng ta thông qua con người hay sao ạ? 마디와 힘줄을 통해서 공급함을 얻고 Nhận được sự cung cấp thông qua những khớp xương và dây liên kết. 골로새서에 나오잖아요. Nội dung này có nói đến ở trong sách Cô-lô-se đúng không ạ? 공급을 받아야 되는 거예요. Phải nhận được sự cung cấp ạ. 그 공급받는 일에 게으른 사람이 Người mà lười biếng trong việc nhận sự cung cấp ạ, 침상 아래에 있는 사람이에요. thì đó là người ở dưới, là cái đèn ở dưới gầm giường ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 이 말씀을 공급받는데 부지런해야 됩니다. Mình cần phải chăm chỉ trong việc nhận sự cung cấp từ lời của Chúa ạ. 너무나 귀한 시간이잖아요. Đây là cái thời giờ rất là quý báu đúng không ạ? 하나님은 말씀을 통해서 역사하십니다. Đức Chúa Trời làm việc thông qua lời của Ngài ạ. 이번 수련회에도요. 말씀이 4번이나 있는데 Trong hội tu dưỡng lần này cũng có 4 lần chúng ta được lắng nghe bài giảng của Chúa ạ. 하나님께 간절히 기도하는 마음으로 Chúng ta cần phải có tấm lòng cầu nguyện khao khát với Đức Chúa Trời ạ. 말씀 앞에 와 보십시오. Và đến trước lời của Chúa ạ. 그러면요. Nếu vậy thì 이 말씀 가운데 어떤 말씀이 우리 마음 가운데 깊숙이 박힐 겁니다. lời của Chúa nào đó ở trong những lời được chia sẻ này nó sẽ đóng sâu vào trong tấm lòng của mình ạ. 말씀이 한 구절이라도 우리 마음에 박히면요. Chỉ cần một lời của Chúa đóng sâu vào trong tấm lòng của mình thôi ạ. 우리 인생이 바뀔 수도 있어요. Thì đời sống của chúng ta cũng có thể thay đổi ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 그 마음에 박히는 그 작업을 누가 하십니까? Vậy thì ai sẽ là cái người làm cái công việc là thay đổi tấm lòng của chúng ta? 하나님이 하시는 거예요. Đó là việc mà Đức Chúa Trời làm ạ. 분명히 우리 가운데 그런 하나님의 감동을 받는 분들이 분명히 있을 겁니다. Rõ ràng là trong chúng ta có những người là nhận được sự cảm động từ Đức Chúa Trời ạ. 우리가 왜 이렇게 모입니까? Tại vì sao chúng ta lại nhóm lại với nhau như thế này ạ? 이것은 하나님의 명령이에요. Đây chính là mệnh lệnh của Đức Chúa Trời ạ. 모이기를 힘쓰라 했습니다. Chúa đã nói rằng hãy gắng sức trong việc nhóm họp ạ. 우리 이렇게 모이면요 힘이 있습니다. Chúng ta nhóm họp lại như thế này thì nhận được sức mạnh, có sức mạnh ạ. 모이는 것 자체가 공급받는 거예요. Cái việc chỉ riêng cái việc chúng ta nhóm lại thôi nó đã nhận được sự cung cấp ạ. 가지가 포도나무에 붙어 있어야지만 Cái cành nho nó phải bám vào thân cây nho ạ. 공급을 받습니다. Thì mới nhận được sự cung cấp ạ. 그래야 열매가 생기는 겁니다. Phải vậy thì mới sinh trái ạ. 그것은 하나님의 말씀이에요. Và đó là lời của Chúa ạ. 우리가 그것을 기억해야 됩니다. Chúng ta cần phải ghi nhớ điều này ạ. 그리고 행해야 됩니다. Và cần phải hành động ạ. 우리의 눈을 밝게 하는 것은 무엇이 있을까요? Có những cái gì có thể khiến cho đôi mắt của chúng ta trở nên sáng lên ạ? 시편 18편에 보면은 Ở trong sách Thi Thiên đoạn 18 ạ. 19편에 Ở trong sách Thi Thiên đoạn 19 ạ.
여호와의 계명은 순결하여 눈을 밝게 한다고 돼 있습니다. Ở trong đó có nói rằng lời của Đức Giêsu và làm sáng mắt con, đúng không ạ? 시편 119편에는 Hay ở trong sách Thi Thiên đoạn 119 이 말씀을 순종하는 그 사람에게 말씀을 열어 주신다라고 약속하셨습니다. Ở trong đó có nói rằng Chúa mở lời của Chúa cho người vâng phục lời của Ngài ạ. 눈이 밝아야지만 이 말씀도 이해가 되는 거거든요. Đôi mắt phải sáng, trở nên sáng thì mới có thể hiểu được lời này của Chúa, lời của Chúa. 이 말씀도요. 그냥 읽어서는 이게 내용이 잘 안 깨달아지거든요. Lời của Chúa chúng ta không phải là chỉ đơn thuần cứ ngồi đọc như thế này là dễ nhận ra lời của Chúa đâu ạ. 그렇죠. Đúng không ạ? 근데 하나님이 딱 열어 주시면은 Nhưng nếu như Đức Chúa Trời mở ra cho mình 그 말씀 속에 숨겨져 있는 것들이 딱 보이잖아요. thì mình sẽ thấy được những cái nội dung được ẩn chứa ở trong lời của Chúa, đúng không ạ? 우리가 말씀을 순종할 때 Khi mà chúng ta vâng phục lời của Chúa, 우리의 눈을 밝혀 주시고 그 말씀에 숨겨진 것들을 보여 주신다 이 Chúa sẽ mở đôi mắt cho chúng ta và cho chúng ta nhận biết được những ý muốn ẩn giấu ở trong lời của Chúa đó. 말씀으로 우리 눈이 밝아지는 거예요. Lời của Chúa làm cho đôi mắt của chúng ta trở nên sáng lên ạ. 마리아 아시죠? Mọi người biết Mary đúng không ạ? 마리아가 Mary 예수님의 발 아래 엎드려 말씀 듣는 것을 잘 했습니다. Mary đã làm tốt trong việc phủ phục trước Chúa và lắng nghe lời của Chúa. 그리고 마리아의 그 행동에 Và hành động của Mary 여러 사람들이 오해하기도 했습니다. cũng đã làm nhiều người hiểu lầm ạ. 그런데 결국에는 어떻게 했죠? Nhưng mà kết cục thì như thế nào ạ? 향유 옥합을 깨서 예수님께 부어드렸어요. Mary đã đập bình dầu thơm và sức lên Đức Chúa Giêsu, đúng không ạ? 마리아는 어떻게 향유 옥합을 부어드렸을까요? 왜? Làm thế nào? Tại sao Mary lại đập bình dầu thơm và sức lên Đức Chúa Giêsu ạ? 예수님이 돌아가시는 걸 알았거든요. Bởi vì Mary đã biết việc Đức Chúa Giêsu sẽ chết ạ. 예수님이요 자기가 죽는다는 것을 제자들에게 여러 번 말씀하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã nhiều lần nói với các môn đồ của mình rằng Ngài về việc Ngài sẽ chết ạ. 근데 제자들이 모르는 거예요. Nhưng mà các môn đồ thì lại không nhận biết ạ. 예수님 그럴 수 없습니다. Không thể như vậy được, thưa Đức Chúa Giêsu. 예수님이 왜 죽는지도 몰라요. Họ không biết tại sao Đức Chúa Giêsu lại chết ạ. 자기 때문에 죽으셔야 되는데. Đức Chúa Giêsu phải qua đời vì mình. 그래야 죄 사함 얻을 수 있잖아요. Phải như vậy thì họ mới nhận được sự tha tội, đúng không ạ? 근데 제자들이 그렇게 우둔했거든요. 어리석었습니다. Nhưng mà những môn đồ thì đã dại dột ạ. 그런데 마리아는 Thế nhưng Mary 12 사도도 아니잖아요. không phải là 12 môn đồ, đúng không ạ? 근데 예수님이 죽으신다는 걸 알았고요. Nhưng mà Mary lại biết về sự chết của Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님이 왜 무엇 때문에 죽는지도 알았다는 거예요. Biết được là tại sao Đức Chúa Giêsu chết nữa ạ. 어떻게 알 수 있습니까? Làm thế nào Mary lại có thể biết được điều này ạ? 하나님이 눈을 밝게 해주셨기 때문에 그렇죠. Đó là bởi vì Đức Chúa Trời đã mở sáng mắt cho Mary nên mới có thể nhận biết được như vậy, đúng không ạ? 우리가 말씀을 사모하면요. Nếu như chúng ta khao khát lời của Chúa 하나님의 계획을 우리에게 보여주실 겁니다. Đức Chúa Trời sẽ cho chúng ta thấy được kế hoạch của Đức Chúa Trời ạ. 또 예수님에 대한 것들을 그 은혜를 더욱 밝혀주실 겁니다. 우리. Và Chúa sẽ mở cho chúng ta thấy rõ hơn về những ân điển của Đức Chúa Giêsu ạ. 그래서 부지런히 말씀 앞으로 가야 되는 거예요. Nên là mình cần phải chăm chỉ đến trước lời của Chúa ạ. 말씀을 읽고 묵상해야 됩니다. Mình cần phải đọc và suy ngẫm lời của Chúa ạ. 말씀을 가까이 해야 됩니다. Mình cần phải gần với lời của Chúa ạ. 유튜브를 가까이 하면 안 됩니다. Chúng ta không được gần gũi với lại YouTube đâu ạ. 말씀을 가까이 할 때 눈이 밝아집니다. Khi chúng ta gần với lời của Chúa thì đôi mắt của chúng ta sẽ trở nên sáng lên ạ. 그리고 기도할 때도요. Và kể cả khi chúng ta cầu nguyện ạ, 밝아진다고 돼 있어요. cũng được nói rằng đôi mắt của chúng ta sẽ trở nên sáng ạ. 찾아볼까요? Chúng ta sẽ cùng tìm được không ạ? 시편 119편입니다. Thi Thiên đoạn 119 ạ. 시편 Thi Thiên 119편 đoạn 119 18절입니다. câu 18 ạ. 같이 읽어 보시죠. Chúng ta cùng đọc ạ. Xin 내 Chúa 눈을 mở mắt 열어서 con 주의 để con 법에 thấy sự 기이한 diệu 것을 kỳ 보게 trong luật 하소서. pháp của Chúa. 기도하는 거잖아요. Đây chính là sự cầu nguyện, đúng không ạ? 하나님이 눈을 열어 주신다니까요. 기도할 때 열어 주십니다. Khi mà chúng ta cầu nguyện thì Đức Chúa Trời mở đôi mắt của chúng ta ra. 우리 이번 수련회를 참석할 때도 Kể cả khi mà chúng ta tham dự hội tu dưỡng lần này cũng vậy ạ. 아무 생각 없이 오시면 안 돼요. Nếu như chúng ta đến đây và không có một cái suy nghĩ gì không được đâu ạ. 하나님께
기도해야 됩니다. Chúng ta phải cầu nguyện với Đức Chúa Trời ạ. 하나님 이번 수련회를 통해서 Vậy xin Đức Chúa Trời thông qua hội tu dưỡng lần này, 저에게 하나님의 은혜를 부어 주시고 xin ân điển của Đức Chúa Trời tuôn đổ trên con 새로운 마음을 주시고 và ban cho con một tấm lòng mới, 한 해를 살아갈 수 있는 말씀을 주십시오. cho con lời của Chúa để có thể sống trong một năm này. 그렇게 기도하고 오셨죠? Mình đã cầu nguyện như vậy và đến đây đúng không ạ? 예, 기도하고 오는 것하고 Giữa việc mình cầu nguyện và đến tham gia hội tu dưỡng, 아무 생각 없이 오는 것하고 với cái việc mà mình đến không mà không có suy nghĩ gì, 예, 같을까요? 다를까요? thì nó sẽ giống nhau hay khác nhau đây ạ? 다릅니다. Sẽ khác nhau đấy ạ. 무슨 일을 할 때도 하나님께 기도하고 하는 것이 필요한 거예요. Chúng ta cần việc đó là phải cầu nguyện trong mọi khi mà chúng ta làm bất cứ một việc gì ạ. 우리가 봉사할 때도 Kể cả khi mà chúng ta phục vụ cũng vậy ạ. 기도 없이는 Nếu như không có sự cầu nguyện ạ, 잘할 수도 없고요. thì không có thể làm tốt được ạ. 은혜롭게 할 수도 Mà 없습니다. cũng không có thể làm một cách ân điển được ạ. 기도를 해야 되는 거예요. Tức là mình cần phải cầu nguyện ạ. 그래야 그 속에서도 네. 은혜가 보이고 Làm như vậy ạ thì mình mới có thể nhìn thấy được ân điển ở trong đó ạ. 교훈을 받을 수가 있잖아요. Mới có thể nhận được bài học nữa đúng không ạ? 작은 거라고 그냥 하는 게 아니에요. Chứ không phải là bởi vì là đây là việc nhỏ nên là mình cứ thế làm đâu ạ. 기도가 중요합니다. Sự cầu nguyện là điều quan trọng ạ. 기도하는 사람이 người mà 눈을 cầu 밝게 nguyện 할 ạ 수 있습니다. thì đôi mắt sẽ được mở sáng ạ. 잠언 4장입니다. Chúng ta cùng mở sách Châm ngôn đoạn 4 ạ. 잠언 4장 Châm ngôn đoạn 4 ạ. 18절 Câu 18 ạ. 의인의 길은 돋는 햇볕 같아서 점점 빛나서 원만한 광명에 이르거니와. Những đường người công chính sáng như mặt trời chiếu rạng, càng sáng thêm cho đến giữa trưa. 우리가 의인의 삶을 살아갈 때요, Khi mà chúng ta sống đời sống của người công chính ạ, 점점 밝아집니다. thì đôi mắt của mình sẽ càng trở nên sáng rạng ạ. 우리가 이 교제 안에 쭉 거하면요, Khi mà chúng ta cứ ở trong sự thông công ạ, 하나님에 대해서 밝아지고 những cái sự biết về Đức Chúa Trời của chúng ta sẽ trở nên sáng lên ạ. 하나님의 은혜가 더욱 커지죠. Và ân điển của Đức Chúa Trời trong chúng ta càng trở nên lớn hơn đúng không ạ? 그게 밝아지는 거예요. Đó chính là việc được trở nên sáng lên. 하나님이 주실 축복이 더욱 크게 보이지 않습니까? Mình chẳng phải là sẽ thấy được cái sự chúc phước của Đức Chúa Trời càng lớn hay sao ạ? 그게 밝아지는 거예요. Đó chính là cái việc trở nên sáng ạ, được trở nên 점점 sáng. 밝아집니다. Dần dần trở nên sáng hơn ạ. 그리고 세상 욕심이요, 점점 없어지게 돼 있습니다. Và những cái lòng tham về thế gian càng dần trở nên biến mất ạ. 그러지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 주님이 오시는 날을 한번 생각해 보셔요. Chúng ta hãy thử nghĩ về ngày mà Chúa quay trở lại ạ. 주님이 오시면 Khi mà Chúa đến ạ, 모든 것이 바뀔 겁니다. mọi thứ sẽ thay đổi ạ. 이 땅에 있는 모든 것은 Mọi thứ ở trên đất này ạ, 다 두고 가야 돼요. mình sẽ đều phải bỏ lại và ra đi ạ. 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 우리가 신령한 몸을 입게 되고 Chúng ta sẽ được mặc lấy thân thể thiêng liêng ạ. 우리가 그토록 보고 싶었던 예수님을 직접 만나게 됩니다. Và lúc đó thì chúng ta sẽ được trực tiếp gặp Đức Chúa Giêsu, là đấng mà chúng ta đã hằng mong nhớ biết bao ạ. 그때는요, 이 땅에 많은 재산이 있는 거 하나도 부럽지가 않겠죠. Lúc đó thì mình sẽ không hề ghen tị với bất cứ một cái tài sản nào ở trên thế gian này đúng không ạ? 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 그런 생각을 해보셔야죠. Mình phải suy nghĩ như vậy đúng không ạ? 예수님이 눈을 들어 밭을 보라고 Đức 말씀하셨습니다. Chúa Giêsu đã nói rằng hãy ngước mắt lên và xem những cánh đồng. 우리도 봐야 됩니다. Chúng ta cũng cần phải xem. 무엇을 볼 수 있을까요? Mình có thể xem, nhìn điều gì ạ? 예수님이 볼 수 있는 것을 볼 수 있다면 얼마나 좋을까요? Nếu như chúng ta có thể nhìn thấy những cái mà Đức Chúa Giêsu nhìn thấy thì tuyệt vời biết bao ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 보여지는 게 전부가 아니잖아요. Những cái mà mắt chúng ta đang thấy nó không phải là tất cả đúng không ạ? 어떤 사람은 그 사람의 마음을 잘 알잖아요. 사람의 마음을 잘 보잖아요. 어떤 사람은 Có một người nào đó 사람의 마음을 잘 보잖아요. nghĩa là thấy được tấm lòng của người khác tốt à? Thấy rõ tấm lòng của người khác à? 사람의 마음을 잘 보는 사람은 Người mà thấy rõ tấm lòng của người khác à? 그 사람의 마음을 위로해 줄 수 있잖아요. Người đó có thể an ủi được cho tấm lòng của đối phương đúng không ạ? 그렇잖아요. 참 좋은 거잖아요. Đúng không ạ? Đấy là điều tốt, thực sự tốt đúng không ạ? 어떤 사람은 돈 버는 길을 쫙 알죠. Có người thì biết rõ cái con đường có thể kiếm được tiền à? 우리 동양농수산 사장님
돈 버는 길이 딱 보이실 것 같아요. Giám đốc có vẻ như là giám đốc của công ty Thùng Nhang Nông Susan thấy rõ được cái con đường có thể kiếm được tiền à? 우리 아버님 진짜 대단하신 분 같아요. Thầy thấy là đúng là bác trai đúng là một người rất là tuyệt à? 인생 극장 한번 찍으면 좋을 것 같은데. Nếu mà có thể quay được một cái chương trình thực tế tư liệu thì tốt à? 누구는 정말 돈 버는 길이 보이잖아요. Có người thì chẳng phải là thấy được nguyên cái con đường kiếm tiền đúng không ạ? 아, 저거 하면 돈 많이 벌겠다. Làm thế kia là kiếm được nhiều tiền lắm. 그래서 사람들이 안 보이는 게 보인다니까요. Thấy được những cái mà người khác không thấy được à? 우리는 뭘 봐야 됩니까? Nhưng mà chúng ta thì phải thấy cái gì à? 우리 돈 버는 길 보면 안 돼요. Chúng ta mà thấy con đường kiếm tiền thì không được à? 그게 아니고 Không phải như vậy à? 우리는요 눈을 들어 밭을 봐야 되잖아요. Chẳng phải là chúng ta phải ngước mắt lên và nhìn vào những cánh đồng đúng không ạ? 밭이 뭡니까? Chúng ta nhìn vào cánh đồng à? 사람들의 영혼이잖아요. Cánh đồng ở đây chính là những linh hồn của con người à? 눈을 들어 이뤄진 영혼들을 보라 이런 뜻입니다. Ở đây mang theo nghĩa rằng hãy ngước mắt lên và nhìn vào những linh hồn lạc mất. 눈을 들어 지옥 갈 영혼들을 보라. Hãy ngước mắt lên và nhìn những linh hồn đang đi xuống địa ngục. 예수님이요 누구를 가장 불쌍하게 여기셨습니까? Đức Chúa Giêsu đã xem ai là đáng thương nhất à? 지옥 갈 영혼을요 예수님 가장 불쌍하게 여기셨어요. Đức Chúa Giêsu đã xem những linh hồn không nhận được sự cứu rỗi và phải đi xuống địa ngục là đáng thương nhất à? 유다에게 Đức Chúa Giêsu 저는 차라리 나지 아니하였으면 제게 좋을 đã 뻔하였도다. nói về Juda rằng thà nó đừng sinh ra còn tốt hơn. 예수님이 어떤 불쌍한 사람에게 이런 이야기를 했습니까? Đức Chúa Giêsu đã nói với cái người tội nghiệp nào như vậy không ạ? Người đáng thương nào như vậy không ạ? 육신적으로 불쌍한 사람들에게 그런 얘기 하지 않으셨어요. Đức Chúa Giêsu đã không nói những lời như vậy với những người có cái sự đáng thương về mặt thể xác cả. 지옥 가는 사람들에게 Mà Chúa nói lời này với những người phải đi xuống địa ngục à? 그렇게 말씀하신 거예요. Chúa đã nói như vậy à? 이 세상에서 가장 불쌍한 사람이 누굽니까? Người đáng thương nhất trên thế gian này là ai à? 오늘 죽어서 지옥 가는 사람이에요. Đó là người mà chết đi và phải chết đi trong ngày hôm nay và phải đi xuống địa 지옥에 ngục. 들어가면은요 나올 수가 없습니다. Nếu như đã xuống địa ngục thì không có thể ra được nữa à? 지금 여러분들 힘들 수도 있잖아요. Đối với mọi người bây giờ có thể mệt mỏi đúng không ạ? 우리가 힘든 것하고 지옥에서 힘든 것하고는 차원이 다른 거잖아요. Nhưng mà giữa cái sự mệt mỏi của chúng ta và sự đau đớn mệt mỏi của những người đang phải chịu ở dưới địa ngục là hai cái hoàn toàn khác nhau à? 우리 지옥을 좀 생각해 봐야 돼요. Chúng ta cũng cần phải suy nghĩ về địa ngục à? 눈을 들어 밭을 보면 지옥이 보여야 됩니다. Nếu như mà chúng ta ngước mắt lên nhìn vào những cánh đồng thì mình cũng phải thấy được địa ngục à? 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 지옥은 잠을 못 자는 곳인데 Địa ngục là nơi không thể được ngủ à? 지옥에 있는 특징 한 가지만 생각해도 Mình chỉ cần nghĩ đến một đặc trưng của địa ngục thôi à? 너무너무 Thì 끔찍하잖아요. thấy nó rất là kinh khủng đúng không ạ? 그렇지 않아요? Không như vậy hay sao ạ? 우리가 지옥에 안 간다는 거 얼마나 감사해요. Cái việc mà chúng ta không phải xuống địa ngục là việc cảm tạ biết bao nhiêu à? 얼마나 기쁜 일입니까? Đây là việc vui mừng biết bao nhiêu à? 그 생각하면 슬픈 일 있어도 위로가 되잖아요. Khi mà nghĩ về điều này thì dù có chuyện buồn đến mấy mình cũng được an ủi đúng không ạ? 안 그래요? Không như vậy hay sao ạ? 구원받은 문제가 엄청 큰 겁니다. Vấn đề về sự cứu rỗi là vấn đề rất lớn à? 사이공 교회는 Hội Thánh Sài Gòn à? 이 교회를 오래 다니다가 구원받으신 분들이 꽤 계셔요. Trong Hội Thánh Sài Gòn cũng có những anh chị em là trước đó đã đi hội thánh trong một thời gian rất lâu nhưng mà lại không nhận được sự cứu rỗi à? 얼마 전에 이제 그 뭐 간증을 여러 번 들었죠 제가. Thầy cũng đã được nghe lời làm chứng của anh chị em đó nhiều lần rồi à? 얼마 전에도 이제 쭉 듣게 되었는데 Và không lâu trước đây thì thầy đã được nghe một lượt về lời làm chứng của người chị em đó à? 들을 때마다 Và mỗi khi mà thầy nghe 참 너무 안타까운 것 같아요. thầy cảm thấy rất là tiếc à? 교회를 10년 다니고 20년을 다녔는데 Mặc dù đã đi hội thánh 10 năm, 20 năm rồi à? 구원을 못 받는 거예요. Nhưng mà lại không nhận được sự cứu rỗi à? 구원받는 게 무엇일까? Nhận được sự cứu rỗi là như thế nào? 구원을 받고자 하는데도 그게 안 되는 겁니다. Dù có một tấm lòng là muốn nhận được sự cứu rỗi nhưng lại không được à? 물어봐도 답을 얻을 수가 없는 거예요. Dù có đi hỏi người khác nhưng cũng không có được câu trả lời à? 그래서 우리 교회 어떤 청년은 Vì thế nên có một thanh niên ở trong hội thánh của mình à? 학교를 도저히 다닐 수가 없어서 Không thể nào mà đi học tiếp nữa à? 학교를 휴학하고 Nên là đã phải là nghỉ học à? 이 지옥에 안 갈 수 있는 길이 무엇이냐? Và đi tìm con đường là làm thế nào để không phải đi xuống địa ngục à? 호치민에 있는 모든 여러 교회들을 이렇게 돌아다녔다 그러잖아요. Và chẳng phải là người anh em đó đã nói là đi khắp các hội thánh ở Hồ Chí Minh gặp các mục sư để hỏi về để làm thế nào để có thể nhận được sự cứu rỗi đúng không ạ? 근데 Không phải đi 답을 xuống địa ngục à? 얻을 수가 없었잖아요. Nhưng mà đã không có được câu trả lời đúng không ạ? 그렇잖아요.
đúng không ạ? 여러 번 간증 Mọi 들어보셨죠? người đã nhiều lần nghe lời làm chứng rồi đúng không ạ? 그런데 이제 우리 교회를 만나고 구원을 받게 됐는데 Nhưng mà rồi sau đó người anh em đã gặp được hội thánh của chúng ta và đã nhận được sự cứu rỗi à? 이 구원받고 나서는 이제 구원의 간증이 복음이 너무 분명하잖아요. Sau khi đã nhận được sự cứu rỗi thì lời làm chứng về tin lành nó đã rất là rõ ràng à? 그걸 제가 쭉 들으면서 Khi mà thầy nghe một lượt về lời làm chứng đó 아니 복음이 이렇게 쉬운데 thầy thấy là tin lành là thứ dễ như thế này. 이걸 10년이 넘게 20년이 넘게 몰랐다고 하는 것이 Nhưng mà cái việc rằng mất 10 năm, 20 năm cũng không biết điều này. 이게 기적이다. Đây đúng là kỳ tích à? 이 베트남의 기독교 인구가 1%입니다. Dân số theo đạo Cơ đốc của Việt Nam của chúng ta là 1% à? 베트남 인구가 1억이라고 했을 때 Dân số Việt Nam bây giờ là 100 triệu người à? 개신교 인구는 1% 정도 되잖아요. Dân số theo đạo Tin lành là 1% à? 100만 명인데 Tức là khoảng 1 triệu người đúng không ạ? 100만 명 중에 얼마나 구원을 받았을까? Nhưng mà trong số 100 triệu người đó thì có khoảng bao nhiêu người? Trong số 1 triệu người đó thì đã có khoảng bao nhiêu người nhận được sự cứu rỗi à? 저도 베트남 와서 베트남 교회 다니는 분들도 많이 만나봤거든요. Khi mà thầy đến Việt Nam thì thầy cũng đã gặp nhiều người đi hội thánh à? 이 복음에 대해서 다 말하는 게 달라요. Nhưng mà những cái mà người ta nói về tin lành nó đều khác nhau à? 아는 게 다르단 말이에요. Những cái mà mình biết, những cái mà người đó biết nó lại khác nhau à? 우리가 아는 이 복음 정확하잖아요. Tin lành mà chúng ta đang biết rất rõ ràng và chính xác đúng không ạ? 저는 지금도요 우리 교회를 만난 것이 너무나 감사해요. Đến bây giờ thầy vẫn biết ơn, cảm tạ về việc là được gặp hội thánh của mình à? 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 그래서 제가 생각이 드는 것이 Nên cái mà thầy nghĩ ở đây 야, 이 베트남에서 복음을 전하는 게 정말 귀한 일이구나. cái việc mà truyền giao tin lành ở Việt Nam này là cái việc rất quý báu à? 복음을 전하면 사람들이 구원을 받잖아요. Khi mà truyền giao tin lành thì có những người nhận được sự cứu rỗi đúng không ạ? 우리는 전해줄 수 있잖아요. Chúng ta có thể truyền giao đúng không ạ? 우리 너무 자세하게 얘기해 줄 수 있잖아요. Chúng ta có thể nói một cách rất chi tiết đúng không ạ? 그렇지 않아요? Chẳng như vậy hay sao ạ? 자신 있지 않습니까? Chẳng phải là mình có sự tự tin hay sao ạ? 성경이 사실이라는 것, Cái việc mà kinh thánh là sự thật 또 어떻게 하면 천국에 가는 것을 và làm như thế nào để có thể lên được thiên đàng, 우리 다 설명해 줄 수 chúng 있잖아요. ta cũng có thể giải thích hết được đúng không ạ? 우리가 이런 능력을 가지고 있어요. Chúng ta đang mang theo một cái năng lực như thế này đấy ạ. 물론 능력은 하나님께 있지만 Đương nhiên là năng lực, quyền năng là đến từ Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 능력을 가져올 수 있는 방법을 우리가 안다고요. Nhưng mà tức là chúng ta biết cái phương pháp để có thể kéo quyền năng của Đức Chúa Trời xuống à? 이 호치민 시만 해도 인구가 1,000만 명 가까이 되는데 Chỉ tính riêng dân số ở thành phố Hồ Chí Minh ngày tôi là khoảng 10 triệu người à? 전도할 사람이 얼마나 많습니까? Có biết bao nhiêu người mà chúng ta phải truyền giảng à? 그렇지 않아요? Không như vậy hay sao à? 올해 우리 교회를 통해서 24명이 구원을 받았습니다. Năm nay thông qua hội thánh của chúng ta đã có 24 người nhận được sự cứu rỗi à? 그리고 그 중에 10명은 Và trong số đó 10 người à? 교제에 계속 나오고 계셔요. Có 10 người đang liên tục đến thông công à? 물론 교제에 있다가 안 나오신 분도 있어요. Tuy nhiên cũng có người là đang ở trong sự thông công thì lại không đến nữa à? 좀 안타까운데 Cái đó là sự rất là tiếc nuối à? 사람을 구원받게 하는 일을 누가 하겠습니까? Cái việc mà cứu vớt linh hồn của con người, ai là người có thể làm à? 이건 교회가 하는 거예요. Cái việc này là việc linh hồn, là việc hội thánh làm à? 하나님의 능력입니다. Là năng lực, quyền năng của Đức Chúa Trời à? 그리고 놀라운 것은 Và một điều kinh ngạc nữa à? 우리가 베트남에 선교한 지가 10년이 넘었는데 Bây giờ truyền giáo, hội thánh của chúng ta truyền giáo ở Việt Nam được khoảng 10 năm rồi à? 이 성인 숫자가 100명이 안 된다는 거예요. Nhưng mà số người lớn ở trong hội thánh của mình còn chưa đến 100 người à? 여기 지금 수련회 우리 베트남 형제자매들 다 모였는데 Bây giờ đang có hội tu dưỡng năm mới nên là toàn bộ các anh chị em ở hội thánh trên toàn Việt Nam nhóm lại ở đây à? 100명이 안 돼요. 지금. Nhưng cũng không, bây giờ cũng chưa có đủ được 100 người à? 아이들까지 하면 100명이 넘죠. Tính cả trẻ nhỏ thì được đến 100 à? 어른들만 하면 Nhưng nếu như mà chỉ tính mỗi người lớn 100명이 안 돼. thì không được 100 người à? 이게 놀라운 거 아닙니까? Đây chẳng phải là việc kinh ngạc hay sao ạ? 이렇게 분명한 복음을 갖고 있는데 Mình đang đem theo tin lành rõ ràng như thế này à?
구원받은 사람이 아직 100명이 안 되는 거예요. Nhưng mà số người nhận được sự cứu rỗi còn chưa đến được 100 người à? 정말 안타까운 일 아닙니까? Đây chẳng phải là một cái việc rất là tiếc nuối hay sao, đáng tiếc hay sao ạ? 도대체 뭐가 문제일까? Rốt cuộc là vấn đề ở đâu ạ? 우리가 생각해봐야 돼요. Chúng ta phải nghĩ về điều 도대체 này. 왜 복음이 안 전해질까? Rốt cuộc là tại sao tin lành lại không có thể được truyền giao như vậy ạ? 물론 베트남 특별한 곳입니다. Đương nhiên Việt Nam của chúng ta là một quốc gia đặc biệt à? 그죠? Đúng không ạ? 그래서 그럴 수도 있고. Cũng có thể là vì lý do như vậy nên mới như thế này. 무엇이 문제일까? Nhưng mà thực sự vấn đề ở đây là gì ạ? 우리는 이 귀한 것을 우리가 갖고 있고 하나님의 능력을 갖고 있다라는 것을 기억해야 됩니다. Chúng ta phải ghi nhớ rằng mình đang đem theo cái thứ quý giá này, đang đem theo quyền năng của Đức Chúa Trời ạ. 어떤 사람은요 자기 인생을 이 세상에 막 바치잖아요. Chẳng phải là cũng có những người trên thế gian là họ giao cả cuộc đời của mình cho thế gian này đúng không ạ? Dâng 어떤 cả cuộc đời của 사람은 mình 돈 vào thế 버는데 gian. 인생을 다 바칩니다. Hay cũng có người là dâng cả cuộc đời của mình vào việc kiếm tiền ạ. 평생을 돈 버는데 살아요. Sống cả đời chỉ để kiếm tiền ạ. 아침부터 저녁까지 돈 버는 생각밖에 안 한다고요. Từ sáng đến tối ạ, chỉ có nghĩ đến việc kiếm tiền thôi ạ. 인생 자체를 돈 버는데 다 투자합니다. Đầu tư toàn bộ đời sống của mình dâng vào trong việc kiếm tiền ạ. 어떤 사람은 예술에 그렇게 투자하잖아요. Có người thì lại dùng đời sống của mình dâng vào đầu tư vào trong Đức Chúa 어떤 Giêsu đúng không 사람은 ạ? 사랑에 투자하고. Có người thì lại đầu tư vào trong 사랑. Có người thì đầu tư vào tình yêu thương ạ. 그렇지 않아요? Đúng không ạ? 우리는 어디에 인생을 투자할 것입니까? Đời sống của chúng ta sẽ phải đầu tư vào đâu ạ? 우리의 갖고 있는 이 빛을 어둡게 만들면 안 되는 거예요. Ánh sáng mà chúng ta đang đem theo ạ, chúng ta mà để ở nơi bóng tối và đậy nó lại thì không được ạ. 우리가 갖고 있는 이 귀한 인생을 Đời sống quý báu mà chúng ta đang đem theo ạ, 하나님의 복음 전하는 데 걸어야 됩니다. chúng ta cần phải giao phó lên việc dâng lên cho việc truyền giao tin lành ạ. 그렇지 않아요? Chẳng phải như vậy sao ạ? 복음을 모르는 너무나 많은 사람들이 있습니다. Có rất nhiều người không biết đến tin lành ạ. 복음만 전해주면 구원을 받습니다. Chỉ cần truyền giao tin lành là họ có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 이거보다 귀한 게 어디 있겠어요? Đâu có điều gì quý báu hơn điều này ạ. 귀한 게 무엇인지 우리가 확인해 봐야 돼요. Chúng ta cần phải kiểm tra xem điều gì là quý báu ạ. 그리고 가장 귀한 곳에 내 인생을 투자해야 됩니다. Và mình cần phải đầu tư cuộc đời của mình vào thứ quý báu nhất ạ. 그래서 사도 바울이 Vì vậy nên sứ đồ Phaolô ạ, 이 복음 전하는 사명을 이루는데 자기 생명을 조금도 귀한 것으로 여기지 않는다고 그랬죠? sứ đồ Phaolô đã nói rằng tôi chẳng tiếc sinh mạng của mình trong việc truyền giao tin lành này đúng không ạ? 생명보다 귀한 거라는 거예요. 복음 전하는 사명이 생명보다 귀하다는 겁니다. Tức là đối với sứ đồ Phaolô ạ, thì cái việc truyền giao tin lành ạ, nó còn quý giá hơn sinh mạng ạ. C.T. 스터드라는 사람이 Một người tên là C.T. Stott ạ, 이런 이야기를 đã 했습니다. nói như thế này ạ. 예수 그리스도 그가 만일 하나님의 아들이고 Nếu như Đấng Christ Giêsu là con trai của Đức Chúa Trời, 그가 우리 죄를 위하여 죽으신 것이 사실이라면 và nếu như việc Đấng đó chết vì tội lỗi của chúng ta là 내가 sự thật, 그를 위해 그를 위하는 어떠한 수고도 결코 과하지 않다. thì mọi sự khó nhọc vất vả mà tôi làm vì Đấng đó không có gì là quá. 그 말이 맞습니다. Lời nói đó là đúng đấy ạ. 예수님이요 우리 대신 실제로 죽으셨잖아요. Đức Chúa Giêsu đã chết vì chúng ta trên thực tế đúng không ạ? 그 어린 양의 수고를 보면서도 Kể cả khi nhìn vào sự khó nhọc của chiên con đó ạ, 우리가 주님을 위해 하는 수고를 아까워하면 안 될 겁니다. nếu như chúng ta lại tiếc cái sự vất vả của mình vì Chúa thì không được ạ. 눈을 들어 밭을 보면 Nếu như chúng ta ngước mắt lên và nhìn vào cánh đồng ạ, 심은 자의 수고를 볼 수 있습니다. thì có thể thấy được sự vất vả của người gieo ạ. 그 농부가 얼마나 정성을 들여서 Người 그 nông dân ạ, 모를 심었겠어요. người nông dân đã đem theo cái sự thành tâm như thế nào để gieo hạt giống xuống ạ. 한 사람의 순종하심으로 많은 사람이 의인이 된다. Bởi sự vâng phục của một người mà nhiều người đã trở nên công chính đúng không ạ? 예수님의 순종하심으로 우리가 구원을 받았습니다. Bởi sự vâng phục của Đức Chúa Giêsu mà chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 죽기까지 충성하신 거예요. Ngài đã trung tín cho đến chết ạ. 하늘에 계신 예수님께서 Đức Chúa Giêsu đứng ở trên trời, 사람이 되시고 đã trở thành con người 또 죄인의 신분이 되시고 và đã trở nên thân phận của tội nhân 죽기까지 십자가에 돌아가셨습니다. và đã qua đời cho đến chết ở trên thập tự giá. 그 눈을 들어 밭을 보라는 말은 예수님의 수고를 보라는 얘기예요.
Lời nói rằng hãy ngước mắt lên và nhìn cánh đồng. Ý nói rằng hãy ngước mắt lên và nhìn vào sự khó nhọc của Đức Chúa Giêsu đã làm. 에베소서에 보면은 Ở trong sách Ephesos 우리를 구원하실 것을 창세 전부터 예비하셨다고 돼 ở 있어요. trong đó là có nói rằng Chúa đã dự tính về cái việc cứu vớt chúng ta từ buổi sáng thế rồi ạ. 그러니까 하나님이 아담을 만드실 때 Khi Đức Chúa Trời tạo ra Adam 아담이 선악과 먹으실 거 다 아셨고요. Đức Chúa Trời cũng đã biết là Adam biết hết về việc Adam sẽ ăn trái của cây biết điều thiện và điều ác 모든 인류에게 죄와 사망이 찾아올 거라는 걸 아셨습니다. và biết được mọi tội lỗi và sự chết sẽ tìm đến thế gian 그러니까 아담을 만들기 전부터 Từ trước khi mà Chúa tạo ra Adam 예수님 보내고 십자가 지실 것을 미리 계획하셨다. Đức Chúa Trời đã kế hoạch về việc sẽ gửi được Đức Chúa Giêsu đến và chết trên thập tự giá. 그 계획하신 지 4,000년 만에 예수님 오신 겁니다. Và khi mà Chúa kế hoạch đó, sau khi kế hoạch về điều đó thì 4.000 năm sau Đức Chúa Giêsu đã đến trên 그리고 thế gian. 예수님이 수고하신 것을 거두어 드리는 일을 2,000년 동안 하고 계시다고요. Và cái công việc mà nhìn vào sự khó nhọc và cái công việc mà thu hoạch sự khó nhọc của Đức Chúa Giêsu đó đã kéo dài suốt từ đó cho đến nay là 2.000 năm 뭐든지 계획을 길게 하는 일은 이거 크고 중요한 일입니다. Mọi việc việc gì mà càng kế hoạch lâu dài thì việc đó sẽ là việc quan trọng 우리가 쉽게 할 수 있는 일은 Những cái việc mà chúng ta có thể dễ dàng làm 사실은 작은 일이잖아요. trên thực tế nó là những việc nhỏ đúng không ạ? 내가 무슨 일을 1년 동안 준비했다. Nhưng nếu như mà chúng ta đang chuẩn bị suốt 1 năm vì một cái việc gì đó 10년 동안 준비했다. hay là mình chuẩn bị mất 10 năm 하나님은요 4,000년 동안 Đức Chúa Trời đã chuẩn bị cho công việc cứu vớt con người suốt 4.000 năm 예수님의 십자가를 준비하셨어요. đã chuẩn bị Đức Chúa Giêsu 6,000년 동안 trong vòng 6.000 năm 사람을 건지는 일을 하고 계신다고요. Chúa đang làm công việc là cứu vớt con người 이게 얼마나 중요한 일입니까? Đây là việc quan trọng biết bao 우리는 하나님의 사랑을 볼 수 있어야 되고 Chúng ta cần phải nhìn thấy được tình yêu thương của Đức Chúa Trời 어린 양의 수고를 볼 수 있어야 됩니다. và phải thấy được sự khó nhọc của chính con 또 성령의 탄식을 볼 수 있어야 và 됩니다. cũng cần phải nhìn thấy sự than thở của Thánh Linh 그것이 밭을 보는 거예요. Đó là việc chúng ta nhìn vào cánh đồng 어린 양의 수고를 거두어드리자. Hãy thu hoạch sự khó nhọc của trên con. 이 말은요 모라비안 교도들이 붙잡은 표예요. Và đây chính là cái khẩu hiệu mà những người Moravian đã đặt ra, đã nắm giữ 모라비아라고 하는 나라가 있습니다. Có một quốc gia tên là Moravia. 지금은 이제 없어졌는데. Còn bây giờ thì đã không còn nữa 지금은 이제 그 땅이 체코슬라비아라는 나라의 땅이에요. Bây giờ đất đó là đất của đất nước Tiệp Khắc 근데 이 모라비안 교도들이 Nhưng mà những người Moravia 이 선교사를 많이 보냈습니다. họ đã gửi rất nhiều nhà truyền giáo đi 성도 12명당 1명씩 선교사예요. Cứ khoảng trung bình 12 tín hữu lại có một nhà truyền giáo 여기 선교사 많이 있어야 되겠네요. 그죠? 모라비안 교도로 따지면. Nếu như mà xét đây là tín đồ của những người Moravia thì ở đây sẽ phải có nhiều nhà truyền giáo đúng không ạ? 종교 개혁을요. 1517년에 종교 개혁을 했습니다. Và họ đã cái việc mà cải cách tôn giáo đã bắt đầu từ năm 1517 모라비안 교도들은요. Những tín đồ Moravia 그 뒤로 200년 후에 살았던 사람들이에요. Là những người sống sau cái khoảng thời gian này 200 năm sau đó 근데 모라비안 교도들이 선교사를 200명 넘게 파송했거든요, 그 당시에. Nhưng mà trong thời điểm đó thì những tín đồ Moravia đã phái 200 nhà truyền giáo đi 전 세계 개신교, 그러니까 종교 개혁을 하고 선교사를 파송했던 것보다도 더 많은 사람들을 선교사를 파송한 거예요. Số các nhà truyền giáo mà những người này phái đi truyền giáo trên khắp thế giới còn nhiều hơn tổng số các nhà truyền giáo của Tin lành, đạo Tin lành mà người ta đã phái đi trên toàn thế giới sau cái việc cải cách tôn giáo 루터가 이제 종교 개혁을 했고 Martin Luther thì đã làm cái việc là cải cách tôn giáo 많은 교리들을 이제 세워놨지만 và đã gây dựng nhiều giáo lý 선교하는 데는 좀 힘을 덜 썼던 것 같아요. Thế nhưng có vẻ như ông đã dùng ít sức vào trong việc truyền giáo 그러니까 생각해 보세요. Nên là mọi người hãy thử nghĩ mà xem 사람에 따라서 theo con người 그 복음이 더 빨리 전해질 수도 있고 tùy thuộc vào theo con người tin lành đó có thể được truyền giao nhanh hơn 더디게 전해질 수도 있는 hay 거예요. cũng có thể là truyền giao một cách chậm chạp hơn 자, 우리는 우리 마음을 바꿔야 됩니다. Chúng ta cần phải thay đổi tấm lòng của mình
모라비안 교도와 같은 마음을 가져야 됩니다. Mình cần phải mang theo tấm lòng giống như những tín đồ Moravia mà. 어린 양의 수고를 거둬들이자. Hãy gặt hái sự khó nhọc của chiên con. 어린 양의 수고를 우리가 봐야 됩니다. Chúng ta phải nhìn vào sự khó nhọc của chiên con à. 왜 예수님은 피로 죄를 사했을까요? Tại vì sao Đức Chúa Trời lại dùng huyết để xóa tội à? 하나님 왜 그렇게 만드셨어요? Tại vì sao Đức Chúa Trời lại làm ra như vậy à? 그 인터넷에 보니까 양 잡는 그런 동영상들이 있더라고요. Nhìn ở trên internet thì có cái cảnh mà chiên bị làm thịt và chảy máu à? 너무 잔인해서 보여드릴 수가 없어요. Bởi vì cái cảnh đó trông rất là tàn nhẫn nên không có thể cho mọi người xem được à? 그 양을 잡는 제사장이 Thầy tế lễ trưởng sẽ bắt con chiên à? 양의 목을 칼로 뱁니다. Và dùng dao để cắt cổ con chiên à? 그럼 피가 쏟아지는 거예요. Và huyết của nó, máu của nó sẽ đổ ra. 그런 끔찍한 모습으로 보여주신 이유가 무엇일까요? Vậy thì lý do mà Chúa cho chúng ta thấy cái hình ảnh kinh khủng đó là để làm gì à? 두 가지죠. Có hai ý nghĩa đúng không ạ? 죄가 얼마나 끔찍한지를 하나님 보여주시는 겁니다. Đức Chúa Trời làm như vậy để cho chúng ta thấy được tội lỗi là một thứ khủng khiếp như thế nào ạ? 그리고 예수님의 사랑의 크기를 나타내 주시는 거예요. Và qua việc đó là để bày tỏ về độ lớn, về tình yêu thương của Đức Chúa Giêsu ạ. 그게 어린 양의 수고잖아요. Đó chính là sự khó nhọc của chiên con đúng không ạ? 우리를 구원하시기 위해서 어떠한 수고를 하셨습니까? Chúa đã có cái sự khó nhọc vất vả gì để cứu vớt những tội nhân như chúng ta? 네, 그것을 알아야 돼요. Mình phải biết điều đó ạ. 아버지 하나님께서 Cha Đức Chúa Trời, 6,000년 동안 지금 수고하고 계신 일이 영혼을 건지는 일입니다. cái việc mà cái việc mà Đức Chúa Trời Cha chúng ta đã vất vả làm trong vòng 6.000 năm qua, đó chính là việc cứu vớt linh hồn ạ. 아들 예수님께서 십자가에 그것을 이루셨고 Con trai là Đức Chúa Giêsu đã hoàn tất cái việc đó ở trên thập tự giá. 성령님은 Và Đức Thánh Linh ạ, 지금도 탄식으로 bây giờ cũng đang than thở 전도하고 계십니다. và truyền giảng ạ. 사도 바울은 그게 보이는 거예요. Sứ đồ Phaolô đã thấy được điều đó ạ. 어리석도다 갈라디아 사람들아. Hỡi những kẻ Galati dại dột. 예수 그리스도께서 십자가에 못 박히신 것이 밝히 보이거늘 Các ngươi không thấy rõ việc Đấng Christ Giêsu chết để trên thập tự giá sao? 그 보여야 돼. Mình phải thấy được việc đó ạ. 예수님이 나를 위해서 죽으셨다는 것을 볼 수 있어야 됩니다. Mình phải thấy được việc là Đức Chúa Giêsu đã chết vì mình ạ. 그것이 눈을 들어 밭을 보는 거예요. Đó là việc chúng ta ngước mắt lên và nhìn vào những cánh đồng ạ. 사도 바울은요 빚진 자의 심정으로 살았잖아요. Sứ đồ Phaolô đã sống với cái tấm lòng của kẻ mắc nợ đúng không ạ? 헬라인이나 야만인이나 Tôi mắc nợ cả người Hy Lạp lẫn người bán khai. 다 내가 빚진 자라. Tôi mắc nợ tất cả. 우리 빚진 자 맞죠? Chúng ta đúng là những người mắc nợ đúng không ạ? 예수님께서 10명의 문둥병자를 고쳐주신 사건이 있어요. Đã có cái sự việc là Đức Chúa Giêsu chữa bệnh cho 10 người bị bệnh phong hủi ạ. 문둥병이 나았습니다. Và họ đã được khỏi bệnh phong hủi ạ. 예, 그 중에 한 명이 Nhưng mà trong số đó chỉ có một người ạ. 예수님께 돌아와서 Chỉ có một người quay trở về với Đức Chúa Giêsu 예수님께 감사의 인사를 드렸습니다. và gửi lời cảm ơn đến Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님 뭐라고 하셨을까요? Đức Chúa Giêsu đã nói gì với người đó ạ? 10명이 고침을 받지 아니하였느냐? Chẳng phải là 10 người đã được chữa khỏi hay sao? 9은 어디 갔느냐? 9 người kia đâu rồi? 9은 어디 갔느냐? 9 người 물으셨어요. kia đâu rồi? Chúa đã hỏi như vậy à? 찾으신다 이 말이에요. Ý nói là Chúa tìm à? 우리 구원받은 사람이 Những người nhận được sự cứu rỗi chúng ta, 이 은혜의 빚을 기억해야 됩니다. mình phải ghi nhớ đến món nợ ân điển này à? 우리는 빚진 자입니다. Chúng ta là những kẻ mắc nợ à? 그 빚을 지어본 적 있으셔요? Mọi người đã bao giờ bị mắc nợ chưa ạ? Bị nợ chưa ạ? 빚진 자의 그 마음이 어떻습니까? Tấm lòng của người mắc nợ thì như thế nào ạ? 이 빚을 빨리 갚아야 되는데 Luôn có tấm lòng là làm sao phải nhanh chóng trả hết nợ đúng không ạ? 어떻게 해야 될까? Làm thế nào đây? 마음 편치가 않은 거예요. Tấm lòng không có thoải mái gì ạ? 밥 먹을 때도 빚 걱정, Lúc ăn cơm cũng lo về món nợ, 잠잘 때도 빚 걱정, lúc ngủ cũng lo về món nợ, 공부할 때도 일할 때도 빚 걱정이. hay cũng lúc học hay lúc làm việc cũng lo về món nợ. 그게 빚진 자의 마음 아닙니까? Đó chẳng phải là tấm lòng của kẻ mắc nợ hay sao ạ? 빚을 지어 놓고 Đã mắc nợ rồi ạ? 편안하면 안 되잖아요. Nhưng mà lại bình an thì không được đúng không ạ? 갚을 마음이 없는 거예요, 그거는. Như vậy là không có tấm lòng muốn trả tiền à? 밥도 잘 먹어, Ăn thì vẫn ngon lắm à? 잠도 잘 자요. Ngủ thì cũng rất là sâu giấc à? 갚을 마음이 없는 거예요. Đó là bởi vì người đấy không có tấm lòng muốn trả tiền ạ. 우리가 예수님의 은혜를
빚으로 여기지 않으면 Nếu như chúng ta không xem ân điển của 하나님의 은혜. 예수님의 은혜 Nếu như chúng ta không xem ân điển của Đức Chúa Giêsu là món nợ 아무런 생각이 없어요. thì mình sẽ không có bất cứ suy nghĩ gì đâu ạ. 근데 예수님의 은혜를 크게 여기는 사람, 빚으로 여기는 사람은 Thế nhưng mà người nào mà suy nghĩ lớn về ân điển của Đức Chúa Giêsu, suy nghĩ đây là món nợ 분명히 그것을 갚을 생각을 합니다. thì rõ ràng sẽ có tấm lòng là muốn báo trả. 여호와께서 내게 주신 모든 은혜를 내가 무엇으로 보답할꼬? Tôi sẽ lấy gì báo đáp Đức Giê-hô-va về các ơn lành mà Ngài đã làm cho tôi. 일어나서 그 생각해야 되는 거예요. Dù thức dậy mình cũng cần phải có suy nghĩ đó ạ. 밥 먹을 때도 그 생각해야 Kể 돼요. cả khi mà mình ăn cơm mình cũng phải có suy nghĩ đó ạ. 빚진 자는 계속 그 생각이 난다니까요. Người mắc nợ thì luôn có cái suy nghĩ tâm can như vậy ạ. 하나님이 주신 은혜가 계속 생각이 납니다. Sẽ luôn nghĩ đến ân điển mà Đức Chúa Trời đã ban cho ạ. 그래서 빚 갚으려고 사는 거예요. Vì vậy nên sống với suy nghĩ trả nợ ạ. 우리가 신앙생활도 왜 합니까? Tại sao chúng ta lại thực hiện đời sống đức tin ạ? 신앙생활하면 뭐 좋은 거 있습니까? Thực hiện đời sống đức tin có điều gì tốt không ạ? 빚 갚으려고 하는 겁니다. Chúng ta làm vậy là để trả nợ ạ. 주님의 주신 그 크신 빚을 이걸로 갚는 거예요. Tức là chúng ta đã báo trả cái món nợ ân điển lớn lao của Chúa ạ. 마태복음 18장을 Chúng 보겠습니다. ta cùng mở sách Ma-thi-ơ đoạn 18 ạ. 마태복음 18장 Sách Ma-thi-ơ đoạn 18 ạ. 2절입니다. Câu 2 ạ. 예수께서 한 어린아이를 불러 저희 가운데 세우시고 가라사대 진실로 너희에게 이르노니 너희가 돌이켜 어린아이들과 같이 되지 아니하면 결단코 천국에 들어가지 못하리라. 그러므로 누구든지 이 어린아이와 같이 자기를 낮추는 그이가 천국에서 큰 자니라. Ngài gọi một đứa trẻ đến để đứng giữa các môn đồ thật và phán: thật ta bảo các con, nếu các con không biến đổi và trở nên như con trẻ, các con sẽ không bao giờ được vào vương quốc thiên đàng đâu. Vậy người nào khiêm nhường như đứa trẻ này sẽ là người cao trọng hơn hết trong vương quốc thiên đàng. 여기 예수님께서 어린아이에 대해서 말씀을 Ở 해주셨는데 trong này Đức Chúa Giêsu có nói về con trẻ. 3절에 말하는 어린아이는 Và con trẻ được nói đến ở trong câu 3 영혼 구원과 관련돼서 말씀하신 거예요. là nói về vấn đề cứu rỗi, nhận sự cứu rỗi về mặt linh hồn ạ. 4절에 말씀하신 것은 Và cái điều mà Chúa nói ở trong câu 4 ạ 신앙생활과 관련돼서 말씀하신 겁니다. là Chúa nói đến cái việc liên quan đến đời sống đức tin ạ. 둘 다 어린아이 같은 마음 필요해요. Cần phải mang theo cả hai tấm lòng như con trẻ này ạ. 어떤 사람이 구원을 받냐면 Ai là người có thể nhận được sự cứu rỗi ạ? 이 성경이 진짜 문자 그대로 사실로 믿어져야 구원받죠. Phải tin từng từ giống phải tin theo từng từ được ghi chép ở trong Kinh Thánh là sự thật thì mới nhận được sự cứu rỗi, đúng không ạ? 어린아이들은 순수하잖아요. Trẻ nhỏ thì rất là thuần khiết, ngây thơ, đúng 그 không ạ? 어린아이와 같은 마음이 돼야지만 성경이 받아들여진다니까요. Tức là mình phải có cái tấm lòng giống như trẻ thơ, như vậy thì mới có thể tiếp nhận Kinh Thánh ạ. 지옥이 믿어지고 Tin được là về có địa ngục thực sự ạ. 천국 가고자 하는 마음이 생기는 거예요. Và nảy sinh tấm lòng là muốn được lên thiên đàng ạ. 두 번째 어린아이 똑같습니다. Giống như tấm lòng của con trẻ ở trong cái thứ hai. 우리가 신앙생활 하는 것도요. Cái việc chúng ta thực hiện đời sống đức tin cũng vậy ạ. 하나님 앞에 순수하게 해야 돼요. Mình cần phải thuần khiết trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 순수한 게 뭔지 아시죠? Mọi người biết sự thuần khiết là gì đúng không ạ? 어린아이 같이 해야 됩니다. Giống như con trẻ đấy ạ. 바보같이 해야 됩니다. Phải làm giống như một kẻ ngốc à? 말씀 그대로 믿어야 됩니다. Phải cứ thế mà tin lời của Chúa à? 그 사람이 신앙생활 잘할 수 있습니다. Người đó là người có thể thực hiện đời sống đức tin tốt được à? 그런데 이 말씀은요. Thế nhưng mà lời Kinh Thánh này ạ, 구원받을 때 마음이 이어져야 된다는 것을 말씀하고 계시는 거예요. ở đây đang nói rằng tấm lòng khi nhận được sự cứu rỗi phải được duy trì à? 구원받을 때요. Khi mà nhận được sự cứu rỗi à? 정말 간절하게 구원받기를 원했던 그런 마음들이 있습니다. Mình có cái tấm lòng mà thực sự khao khát rất muốn nhận được sự cứu rỗi à? 야, 내가 지옥 간다는 것을 깨닫게 되면은 Khi mà nhận biết được rằng mình sẽ phải xuống địa ngục à? 정말 간절한 마음으로 하나님께 구하잖아요. Thì lúc này mang theo cái tấm lòng thực sự rất khao khát tìm kiếm Đức Chúa Trời, đúng không ạ? 천국에 가면 정말 좋겠다. Nếu như mà được lên thiên đàng thì tốt biết bao. 이 지옥 가는 운명에서 벗어나야 된다. Mình phải thoát ra khỏi cái vận mệnh phải đi xuống địa ngục này, 그렇잖아요. đúng không ạ? Có cái tấm lòng như vậy đấy ạ. 근데 구원을 받고 나서는 Nhưng mà sau khi nhận được sự cứu rỗi xong ạ, 어때요? thì như thế nào ạ?
마음 편안해져요? Tấm lòng trở nên thoải mái hơn à? 마음 편안하죠. Tấm lòng trở nên thoải mái bình an hơn đúng không ạ? 그런데 구원받기 전에 그 마음을 잊어버리는 거예요. Nhưng mà mình lại đánh mất, quên đi cái tấm lòng trước khi nhận sự cứu rỗi à? 그 잊어버리면 안 된다. Nếu như quên đi tấm lòng đó thì không được à? 그렇잖아요. Đúng không ạ? 구원받기 전에도 그 마음, Kể cả cái tấm lòng trước khi nhận được sự cứu rỗi đó. 신앙생활 할 때도요. 그 마음이 계속 이어져야 되는 Và 거예요. cái tấm lòng khi thực hiện đời sống đức tin với cái tấm lòng trước đó nó cũng phải nối tiếp và duy trì à? 이해되십니까? Mọi người hiểu không ạ? 화장실 가기 전과 화장실 갔다 온 후가 다르다고 그러죠? Người ta nói rằng ạ, trước khi mà đi vào nhà vệ sinh và sau khi đi nhà vệ sinh xong thì tâm trạng khác nhau đúng không ạ? 인생을 살면서 Trong khi chúng ta sống ở trong đời à? 한두 번은 정말 이 간절한 상황을 경험하는 것 같아요. Có vẻ như là sẽ có một vài lần chúng ta trải nghiệm qua cái việc là thực sự rất là khao khát một cái việc gì đấy à? 화장실이 없는 상황에서 Ở trong một cái tình cảnh không có nhà vệ sinh. 저도 한번 신방을 어디 짜빈인가요? 짜빈에 신방을 가는데 Trà Vinh. À, Trà Vinh có một lần thầy đi thăm ở dưới Trà Vinh ạ. 갈 때부터 속이 이상했거든요. Từ lúc đi là bụng thầy nó đã khó chịu rồi ạ. 좀 불안했는데 Nên trong lòng của thầy lúc đầu đã thấy bất an rồi. 가는 내내 아프더라고 배가. Lúc trên đường đi nó cứ liên tục đau giận âm ỉ ạ. 내려서 화장실부터 찾았습니다. Và ngay khi xuống xe thì thầy đã tìm nhà vệ sinh đầu tiên ạ. 정말 큰일 날 뻔했습니다. Suýt nữa thì đã lớn chuyện ạ. 그때 어머니 회장님 같이 갔는데 Lúc hôm đó là thầy có đi cùng hội trưởng hội các bà mẹ ạ. 아주 창피할 뻔했어요 제가. Nên là thầy suýt nữa thì bị xấu hổ ạ. 근데 이제 화장실 갔다 오고서는 Nhưng mà sau khi mà đi vệ sinh xong ạ, 뭐 언제 그랬냐는 듯 nó lại không còn cái cảm giác như trước nữa ạ, giống như là chưa từng có cái cảm giác đó. 바뀌잖아요, 그죠? Tấm lòng thay đổi đúng không ạ? 간절한 게 없어지잖아요. Biến mất đi cái sự khao khát ạ, sự khao khát biến mất ạ. 우리 마음이 그러면 안 되는 거예요. Nếu như tấm lòng của chúng ta cũng như vậy thì không được ạ. 우리가 구원받을 때는 예수님을 그렇게 찾았는데요. Trước khi nhận được sự cứu rỗi thì chúng ta đã có tấm lòng khao khát tìm kiếm Đức Chúa Giêsu đến như vậy. 이제 구원을 받았다고 해서 Nhưng mà bây giờ bởi vì là đã nhận được sự cứu rỗi, 이제 급한 불을 끈 거죠. giống như là mình đã dập tắt được cái lửa cấp bách hiện tại rồi ạ. 이 마음의 간절함이 없어지면 안 되는 거예요. Tức là nếu như mà mình đánh mất đi sự khao khát thì không được ạ. 우리 가족들 다 구원받았다. Bây giờ gia đình mình nhận được sự cứu rỗi hết rồi. 예, 큰 일을 마쳤죠. Vâng, thì đúng là việc lớn đã xong ạ. 그러면 이제 간절함 없어져도 됩니까? Như vậy thì bây giờ mình đánh mất đi cái sự khao khát có được không ạ? 그러면 안 되는 거예요. Tức là nếu vậy không được đâu ạ. 구원받을 때 그 모습 그대로 이어져야 됩니다. Hình ảnh khi nhận được sự cứu rỗi phải được duy trì y như vậy ạ. 그 어린아이와 같은 마음이 구원받은 이후에도 10년이 지나고 20년이 지나도 계속 이어져야 된다고요. Tấm lòng giống như con trẻ, giống như trẻ thơ như vậy ạ, phải liên tục duy trì sau nhiều năm ạ, 10 năm hay 20 năm vẫn phải liên tục duy trì ạ. 예, 그 사람은요 시간이 아무리 지나도 Người như vậy ạ, cho dù là thời gian có trôi qua đến mấy ạ, 구원받은 게 너무너무 감사해요. thì vẫn luôn luôn rất cảm tạ về sự cứu rỗi ạ. 그 사람, Người 그 đó ạ, 구원의 은혜를 이제 빚으로 계속 생각하게 될 거예요. sẽ liên tục suy nghĩ ạ, sự cứu rỗi đó là giống như món nợ ạ. 우리는 빚을 갚기 위해서 사는 사람들이에요. Chúng ta là những người sống để trả nợ ạ. 그죠? Đúng không ạ? 얼마나 갚으셨어요? Mình đã trả được món nợ này bao nhiêu rồi ạ? 얼마나 갚으셨어요? Mình đã trả món nợ này bao nhiêu ạ? 빚을 다 안 갚았는데 Mình vẫn chưa trả được hết nợ ạ. 마음이 편하면 안 되잖아요. Mà tấm lòng của mình trở nên thoải mái thì không được ạ. 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 눈을 들어 밭을 보라. Hãy ngước mắt lên và nhìn những cánh đồng. 밭은요 일터예요, 일터. Cánh đồng chính là nơi làm việc ạ. 농부들은 Người làm ruộng ạ. 자기 밭을 볼 때 Khi mà nhìn vào cánh đồng của mình ạ, 무슨 일을 어떻게 해야 되는지 보일 겁니다. thì sẽ thấy được việc mà mình cần phải làm là gì ạ. 이 일꾼들을 몇 명 빌려야 되고 và biết được là mình phải thuê bao nhiêu người làm công ạ. 뭐 한 며칠 필요하겠다. Và cần phải thuê trong bao nhiêu ngày ạ. 그죠? Đúng không ạ? 우리가 밭을 볼 때 Khi mà chúng ta nhìn vào cánh đồng ạ, 우리도 그게 보여야 돼요. chúng ta cũng phải thấy được điều đó ạ. 내가 해야 될 일이 보여야 된다고요. Mình phải thấy được việc mà mình phải làm ạ. 우리 교회 안에서 Ở trong hội thánh của chúng ta, 우리가 뭘 해야 됩니까? mình phải làm gì? 뭘 해야 되지 않겠습니까? Chẳng phải là mình phải làm cái gì đó hay sao ạ?
안 해도 되겠어요? Mình có thể là không làm cái gì cũng được à? 밭을 보면 일이 많은데, Mình nhìn vào cánh đồng thấy là có nhiều việc phải làm, 할 게 보이는데 biết là có cái phải làm, 밭을 안 보니까 nhưng mà bởi vì không nhìn vào cánh đồng à, 해야 될 일이 안 보이는 거잖아요. nên là không thấy được cái việc mà mình phải làm, đúng không ạ? 얼마 전에 그 신방을 갔었는데, Không lâu trước đây thì là thầy có đi thăm nhà 그 어디죠 거기? 벤째. ở Bến Tre. 벤째 갔는데 Thầy đi Bến Tre. 이제 우리 교회 형제자매들이랑 갔죠. Hôm đó thì thầy có đi cùng với các anh chị em hội thánh của mình à. 근데 두 명은 부엌으로 들어가고, Lúc đó thì là trong số những người đi, 2 người thì đi vào trong bếp hỗ trợ ở dưới bếp à. 한 명은 애기 보고 있고, Một người thì là giúp chăm sóc em bé à. 우리 형제님들은 남자분들이랑 이야기하고, 2 người anh em của mình thì quay sang giúp đỡ nói chuyện với bác trai à. 저는 이제 전도할 사람 상담하고 있고. Thầy thì nói chuyện với cái đối tượng để truyền giảng à. 야, 진짜 좋더라고요. Thực sự rất là tốt à. 예. 제가 부탁한 게 아니거든요. Không phải là thầy nhờ trước các anh chị em là hãy đảm nhận cái công việc này giúp à. 자매님은 부엌에서 일 도와주시고요, 애기 봐주시고, 제가 얘기한 게 아니에요. Hoàn toàn không phải là thầy nói trước nhờ mọi người rằng là người chị em này thì mình vào trong bếp hỗ trợ ở trong bếp, người chị em này giúp trông em bé để mọi người ở đây tập trung như này đâu à. 그냥 척척척척 되는 거예요. Mà tự nhiên mọi người cứ tự biết việc của mình và cứ làm thôi à. 야, 진짜 좋더라고요. Thực sự rất là tốt à. 예. 그러니까 밭이 보이는 거예요, 밭이. Tức là mọi người thấy được cái cánh đồng của mình à. 아, 내가 해야 될 일이구나. Thấy được là đây là cái việc mình phải làm. 그 밭에서 일하는 겁니다. Nên là vào trong cánh đồng của mình làm à. 우리 눈을 들어서 밭을 봐야 돼. Chúng ta cũng phải ngước mắt lên nhìn cánh đồng. 내가 할 수 있는 일이 무엇일까? Xem cái việc mà mình có thể làm ở đây là gì ạ? 농부가 밭을 보면서 부담감을 가질까요, 안 가질까요? Người nông dân khi mà nhìn vào cánh đồng của mình thì có cảm thấy gánh nặng hay không ạ? 예, 부담감 갖죠. Thì có mang theo sự gánh nặng đúng không ạ? 야, 이거 농사 수확을 언제 다 할까? Bao giờ thì mới có thể thu hoạch hết được cái lúa mì này, vụ mùa này? 자신이 없는 거예요. Không có sự tự tin, sợ hãi à? 한국에는 학예 수양회를 7주 동안 하나요? Ở bên Hàn Quốc thì hội tu dưỡng mùa hè diễn ra trong vòng 7 tuần đúng không ạ? 예. 이완 목사님이 간증하시기를 Mục sư Iohan có làm chứng như thế này ạ. 앞에 큰 산이 있는 것 같다. Giống như đằng trước của chúng ta đang có một ngọn núi lớn. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 부담스러운 거예요. Tức là có sự gánh nặng à? 야, 이걸 내가 다 할 수 있을까? Liệu rằng mình có thể làm được hết những cái điều này hay không? 그렇죠? Đúng không ạ? 우리도 밭을 볼 때 부담스러울 수 있습니다. Khi mà chúng ta nhìn vào cánh đồng, chúng ta cũng có thể cảm thấy gánh nặng à? 우리 가족들을 볼 때 어떻게 해요? Khi mà chúng ta nhìn vào gia đình của mình thì thế nào ạ? 이걸 어떻게 전도하나? Làm thế nào để có thể truyền giảng được đây? 전도하는 거 어려운데. Cái việc truyền giảng là khó. 그 부담감이 있어야 되는 겁니다. Mình phải có cái sự gánh nặng à? 우리는 사명감이 있어야 돼요. Chúng ta cần phải có tinh thần sứ mạng à? 그 사명감은 편한 마음이 아닙니다. Tinh thần sứ mệnh ở đây nó không phải là cái tấm lòng thoải mái đâu à? 편한 마음이 아니잖아요. 사명감이라는 건. Cái gọi là tinh thần trách nhiệm hay còn gọi là tinh thần sứ mạng ở đây nó không phải là cái tấm lòng thoải mái đâu ạ. 우리가 이 교회를 볼 때도 Kể cả khi mà chúng ta nhìn vào trong hội thánh cũng vậy ạ. 사명감을 가져야 됩니다. Chúng ta cũng cần phải mang theo tinh thần trách nhiệm, mang theo tinh thần sứ mạng ạ. 요한복음 4장 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Giăng đoạn 4 ạ. 요한복음 Sách Giăng 4장입니다. đoạn 4 ạ. 34절입니다. Câu 34 ạ. 예수께서 이르시되 나의 양식은 나를 보내신 이의 뜻을 행하며 그의 일을 온전히 이루는 이것이니라. Đức Chúa Giêsu nói với họ, lương thực của ta là làm theo ý muốn của đấng đã sai ta và hoàn tất công việc của Ngài. 예수님은요, Đức Chúa Giêsu 양식이 따로 있다. Ngài nói rằng Ngài có lương thực của riêng mình à? 갈증이 따로 있는 거예요, 따로. Tức là có cái sự khát khao khác à? 예수님의 갈증은요, Cái sự khát khao của Chúa 육신의 갈증을 말하는 게 ở 아니고요. đây không phải là nói về cái sự khát về mặt thể xác đâu ạ. 이 영혼을 건지는 것이 큰 갈증인 거예요. Mà Chúa có cái sự khát một cách 영혼을 건지는 갈증이 있는 거예요. mà Chúa có cái sự khát về cứu vớt linh hồn à? 갈망이라고 그러죠, 갈망. Được gọi là sự khao khát, khát vọng đấy à? 갈망은요, 한자로 목마르다는 뜻이에요. Từ khát khao trong tiếng Hán có nghĩa là khát nước à? 우리에게도 갈증이 있어야 됩니다. Chúng ta cũng cần phải có cái sự khát à?
영혼을 건지고자 하는 갈증이 있어야 됩니다. Phải có cái sự khao khát trong cái việc là cứu vớt linh hồn ạ. 의에 줄이고 목마른 자는 복이 있나니 저희가 배부를 것이며. Chúa đã nói rằng phước cho những người đói khát sự công chính vì sẽ được no đủ. 의에 줄이고 목마른 자. Những người đói khát sự công chính. 우리도 이 주님의 일을 하는데 큰 만족을 경험해 보셔야 돼요. Chúng ta cũng cần phải trải nghiệm được cái sự thỏa mãn lớn trong cái việc là làm công việc của Chúa. 그리고 이 밭은요, 성경에서 교회를 말합니다. Và cánh đồng ở trong Kinh Thánh có nói đó là hội thánh ạ. 고린도전서 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Cô-rinh-tô nhất ạ. 고린도전서. Cô-rinh-tô nhất ạ. 고린도전서 3장입니다. Cô-rinh-tô nhất đoạn 3. (3장 9절) Đoạn 3 câu 9 ạ. 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc ạ. 우리는 하나님의 동역자들이요 너희는 하나님의 밭이요 하나님의 집이니라. Là nhà của Đức Chúa Trời. 너희는 하나님의 밭이요. Ở đây có nói rằng anh em là nhà của Đức Chúa Trời. 이 하나님의 집은요. Nhà của Đức Chúa Trời ạ. 디모데전서에 보면 하나님의 교회라고 돼 있잖아요. Ở trong sách Timôthê nhất có nói rằng nhà của Đức Chúa Trời chính là hội thánh đúng không ạ? 그러니까 이 밭이 교회잖아요. Tức là cánh đồng ở đây chính là hội thánh ạ. 우리 눈을 들어서 이 교회를 봐야 됩니다. Chúng ta cần phải ngước mắt lên và nhìn vào hội thánh này ạ. 내가 그리스도의 남은 고난을 그의 몸된 교회를 위하여 내 육체에 채우노라. Ở đây trong Kinh Thánh có nói rằng đem thân xác mình hoàn tất phần còn lại trong sự thương khó của Đấng Christ đúng không ạ? 그리스도가 오신 이유는 두 가지예요. Lý do Đấng Christ đến là có hai cái ạ. 십자가로 영원한 속죄를 이루기 위해서. Đó là để hoàn tất sự cứu chuộc đời đời ở trên thập tự giá. 내가 내 교회를 이 반석 위에 세우나니. Và Chúa có nói rằng ta xây dựng hội thánh của ta ở trên đá này. 교회를 세우기 위해서 오신 거예요. Chúa đến để xây dựng hội thánh ạ. 그리고 그 교회는 지금도 지어져 가고 있습니다. Và bây giờ hội thánh đó cũng đang được xây dựng ạ. 사도 바울은 교회 세우는 일을 위해서 그 고난을 자기 인생에 채운다라고 했습니다. Đức Chúa sứ đồ Phaolô đã dùng cái sự khổ nạn đó lấp đầy trong đời sống của mình để hoàn tất công việc 교회를 세우는 để hoàn tất cái việc là tham dự vào trong việc xây dựng hội thánh ạ. 그러니까 이 교회가 중요한 거거든요. Nên là hội thánh rất là quan trọng ạ. 우리가 이 베트남의 교회를 든든히 세워야 됩니다. Chúng ta cần phải xây dựng hội thánh Việt Nam của chúng ta một cách vững mạnh ạ. 이 교회 세우는 일을 위해서 기도하고 계십니까? Chúng ta có đang cầu nguyện cho việc xây dựng hội thánh không ạ? 저도 이제 교회를 이제 우리가 든든하게 세워야 되잖아요. Hội thánh của chúng ta phải được xây dựng một cách vững mạnh đúng không ạ? 앞으로 우리도 교회 허가도 받고 Sau này hội thánh của chúng ta cũng phải nhận được sự cấp phép nữa. 멋있는 교회당도 하나 짓고 Và xây dựng một nhà hội thánh thật đẹp ạ. 우리가 자유롭게 교제하고 전도해야 되지 않겠습니까? Và chẳng phải là chúng ta cũng phải được truyền giảng và thông công một cách tự do hay sao ạ? 그게 될 겁니다. Sẽ được như vậy sau này ạ. Sau này sẽ được như vậy ạ. 하나님 해주실 겁니다. Đức Chúa Trời sẽ làm như vậy ạ. 그런데 우리가 원해야지 해주시는 거예요. Nhưng mà chúng ta phải muốn thì Đức Chúa Trời mới làm cho ạ. 우리가 간절하게 교회 세워지는 것을 원해야지만 Chúng ta phải thực sự khao khát mong muốn hội thánh được xây dựng ạ. 해주실 거예요. Thì Chúa sẽ làm ạ. 에스겔 36장에 보면은 ở trong sách Ê-xê-chiên đoạn 30 에스겔 36장에 보면 ở trong sách Ê-xê-chiên đoạn 36 하나님이 약속하셨을지라도 cho dù là Đức Chúa Trời đã hứa đi chăng nữa 이스라엘 민족이 그것을 구하여야 할지니라. thế nhưng dân Israel phải cầu xin điều đó. 구해야 해주신다고. Tức là phải cầu xin thì Chúa mới làm cho. 에스겔 36장은 이스라엘 땅의 회복이 기록된 예언 성경이에요. Sách Ê-xê-chiên đoạn 36 chính là ghi chép về những lời tiên tri về hồi phục đất đai cho Israel đúng không ạ? 이스라엘 땅 회복됐죠? Đất đai Israel đã được hồi phục đúng không ạ? 저절로 됐습니까? Có phải là tự nhiên ngẫu nhiên mà được như vậy không ạ? 이스라엘 사람들 얼마나 그것을 간절히 원했는지 몰라요. Không biết được rằng là những người Israel họ đã khao khát điều này biết bao nhiêu à? 1948년 독립할 때까지. Cho đến tận khi mà họ được độc lập vào năm 1948 à? 1915년에 năm 1915 à? 벨푸어 선언이 1915년 맞나요? 영국에서 벨푸어 수상이 이제 이스라엘 건국해주겠다고 약속을 해줍니다. Vào năm 1915 thì một thủ tướng của Anh đã tuyên bố rằng sẽ giúp cho dân Israel được xây dựng lại đất nước của mình đúng không ạ? 1800년대 후반부터 từ cuối những năm 1800 유대인들이 얼마나 그 독립하기 위해서
간절하게 노력했는지 몰라요. Không biết được rằng là những người Do Thái, những người Israel họ đã khao khát, mong muốn về cái việc độc lập như thế nào ạ? 말씀 그대로입니다. Và rồi y như lời của Chúa ạ. 약속이 있을지라도 Cho dù là Chúa có hứa ạ, 이스라엘 백성이 구하여야 할지니라. nhưng mà dân Israel phải cầu xin thì Đức Chúa Trời mới làm cho. 우리도 마찬가지입니다. Chúng ta cũng phải như vậy ạ. Chúng ta cũng vậy ạ. 우리가요 2024년에 Vào năm 2024 này ạ, 이 교회가 든든히 서기를 기도해야 됩니다. chúng ta phải cầu nguyện cho việc hội thánh được xây dựng một cách vững mạnh ạ. 우리가 안전하게 전도할 수 있도록 기도해야 됩니다. Chúng ta cũng phải cầu nguyện để cho chúng ta có thể được truyền giảng một cách an toàn ạ. 예. 하나님 저희 교회에 정말 허가받고 Xin Đức Chúa Trời giúp đỡ cho hội thánh của chúng con có thể nhận được giấy 또 phép 넓은 교회당도 주시고 và ban cho chúng con một nhà hội thánh rộng hơn, 예. 또 당당하게 전도할 수 있도록 và cho chúng con có thể truyền giảng tin lành của Chúa một cách mạnh dạn và dạn dĩ. 도와주시라고 Xin Chúa giúp đỡ. 그렇게 기도해야 됩니다. Mình phải cầu nguyện xin Chúa giúp đỡ như vậy à? 우리가 정말 합심해서 그 기도하잖아요. Chúng ta khi mà cùng đồng tâm đồng lòng cầu nguyện cho điều này à? 그러면 어떤 역사가 일어날지 몰라요. Thì chúng ta sẽ không biết được rằng sẽ có một công việc nào sẽ được xảy ra đâu ạ. 우리 태국에도 교회당을 크게 짓더라고요. Hội thánh của chúng ta ở bên Thái Lan cũng đã xây dựng nhà hội thánh lớn à? 이 태국은 시작한 지 얼마 안 됐거든요. Hội thánh ở bên Thái Lan mới được hình thành chưa được bao lâu đâu ạ. 근데 이제 뭐 성도만 있으면 교회당 짓는 거예요. Nhưng mà chỉ cần có tín hữu là xây nhà hội thánh được à? 아 진짜 부럽더라고요. Thực sự rất là ghen tị à? 그러니까 교회가 계속 늘어날 수밖에 없어요. Vì thế nên là thành viên trong hội thánh mới liên tục gia tăng à? 그렇잖아요. Đúng không ạ? 예, 우리는 교회당이 없습니다, 사실. Chúng ta thực tế là không có nhà hội thánh à? 뭐 이사 가야 되고 계속. Nên là mình cứ phải liên tục chuyển nhà. 우리가 교회당 만들어야죠. Chúng ta phải làm nhà hội thánh đúng không ạ? 교회 세우는 수고해야 됩니다. Chúng ta cần phải có sự khó nhọc trong việc xây dựng hội thánh à? 이 교회가 있어야 되는 이유는 Lý do mà phải có hội thánh ở đây 영혼을 건지기 위해서요. đó là để cứu vớt linh hồn à? 예. 너희를 땅 끝까지 너희가 이르러서 내 증인이 되리라. Hãy làm chứng nhân của ta cho đến cùng trái đất. 너가 아니잖아요. 너희가. Không phải là con à, mà là các con hãy làm nhân chứng của ta cho đến cùng trái đất à? 너희입니다. 너희. Các con à? 교회를 말하는 거예요. Tức là nói về hội thánh à? 교회가 그리스도의 증인입니다. Hội thánh chính là nhân chứng của Đức Christ à? 우리 가운데 역사하는 능력대로. Theo như năng lực quyền năng đã làm việc trong chúng ta. 우리 교회에 교회. Hội thánh của chúng ta. 교회가 얼마나 중요한 건지 몰라요. Chúng ta không biết được rằng hội thánh quan trọng đến mức nào đâu ạ. 교회가 없으면 우리가 어떻게 신앙생활합니까? Không có hội thánh thì làm sao chúng ta có thể thực hiện đời sống đức tin được ạ? 교회가 없으면 어떻게 복음 전하겠어요? Không có hội thánh thì làm sao chúng ta có thể truyền giao tin lành được ạ? 교회가 희망이에요, 희망. Hội thánh chính là hy vọng ạ. 우리 교제에 나와야 됩니다. Chúng ta phải đến thông công ạ. 교제는요. Sự thông công ạ. 고난에 참여하는 게 교제예요. Việc tham gia vào khổ nạn chính là thông công ạ. 빌립보서는 교제에 대한 서신이거든요. Sách Philip chính là bức thư tín về 교제. về sự thông công ạ. 거기 보면은 Nhìn ở trong đó ạ. 너희가 내 괴로움에 참여하였으니 잘하였도다. Ở trong đó có nói rằng con đã làm tốt trong việc là cùng tham gia vào trong sự chịu thương chịu khó đúng không ạ? 사도 바울의 괴로움이 무엇입니까? Sự khó nhọc của sự khổ sở của sứ đồ Phaolô là gì đấy ạ? 복음 전하는 고난이잖아요. Đó là khổ nạn về việc truyền giao tin lành đúng không ạ? 우리가 복음 전하는데 참여하는 것이 Cái việc mà chúng ta cùng tham gia vào cái sự khó nhọc trong việc truyền giảng ạ. 그게 교제거든요. Đó chính là sự thông công đấy ạ. 여러분 마음을 드려야 됩니다. Mọi người phải dâng tấm lòng của mình lên ạ. 복음 전하는데 마음을 써야 됩니다. Phải dùng tấm lòng của mình vào trong việc truyền giao tin lành ạ. 관심이 있어야 됩니다. Phải có sự quan tâm ạ. 시간을 사용해야 됩니다. Mình phải sử dụng thời gian ạ. 참여해야 됩니다. Phải tham gia, 또 희생해야 됩니다. cũng phải hy sinh nữa. 또 할 수 있는 봉사를 내가 해야 됩니다. Và cũng phải làm cái công việc phục vụ mà mình có thể làm ạ. 이 복음 전하는 게 얼마나 귀한 것이냐면 Cái việc mà truyền giao tin lành nó là việc quý báu biết bao nhiêu ạ. 사도 바울이 내가 여러 모양으로 복음에 어떻게든 참여하겠다라고 얘기하잖아요. Đã nói rằng ạ, tôi sẽ tham gia vào mọi hình thái của việc truyền giao của tin lành đúng không ạ? 그리고 아무쪼록 몇몇 사람이라도 구원받는 것이 자기 소원이라고 말하지 않습니까? Và chẳng phải nói rằng niềm hy vọng của ông chính là cứu vớt cho dù chỉ là một vài linh hồn đúng không ạ? 우리가요 성경에 나와 있는 대로 간증하며 살면 참 좋겠어요. Chúng ta cũng phải, nếu như mà chúng ta có thể làm chứng được giống như những điều được nói đến ở trong Kinh Thánh thì tốt biết bao ạ.
똑같이 하면 되잖아요, 그죠? Chúng ta chỉ cần làm tương tự như vậy là được, đúng không ạ? 내가 그리스도의 남은 고난을 내 육체에 채우노라. Tôi sẽ dùng khổ nạn của Đấng Christ lấp đầy phần còn lại của tôi, đúng không ạ? 그렇게 간증해 보세요. Mình cũng hãy làm chứng như vậy ạ. 거짓말 하면 안 되고 Nói dối thì không được ạ, 진짜로 mà phải là thật sự là sống như vậy để nói như vậy ạ. 아무쪼록 몇몇 사람이라도 건지는 게 제 소원입니다. Ước ao của tôi là có thể cứu vớt được dù chỉ một vài linh hồn. 우리 중에 그런 간증하는 분들이 많이 나와야 되지 않겠습니까? Chẳng phải là trong chúng ta phải có nhiều người có những lời làm chứng như vậy sao ạ? 나는 날마다 죽습니다. Mỗi ngày tôi đều đối diện với sự chết, đúng không ạ? 여호와께서 내게 주신 은혜를 무엇으로 보답할까? Tôi sẽ lấy gì báo đáp Đức Giê-hô-va về các ơn lành mà Ngài đã làm cho tôi? 우리 실제로 간증할 수 있잖아요. Trên thực tế mình phải làm chứng như vậy, đúng không ạ? 성경에는 온통 그렇게 간증하는 사람들 뿐이잖아요. Mình chỉ là đang làm chứng nói về những điều đã có ở trong Kinh Thánh thôi ạ. 그리고 우리가 모일 뿐 아니라 Và không phải là chúng ta chỉ nhóm lại không đâu ạ. 사람들을 모아야 됩니다. Mà chúng ta cần phải gom người lại nữa ạ. 이 신앙이 회복하는 가장 빠른 길은요. Cái con đường nhanh nhất để mình có thể hồi phục trong đời sống đức tin ạ, 모이는 거예요. đó chính là việc nhóm lại ạ. 신앙생활 한마디로 요약하면요. Nếu như mà chúng ta gộp lại đời sống đức tin của chúng ta bằng một từ ạ, 모이는 생활이에요. đó, một câu đó chính là đời sống nhóm lại, nhóm họp ạ. 초대교회 때도 모였고 Hội thánh đời đầu cũng đã nhóm họp lại ạ. 그날이 가까움을 볼수록 많이 모이라고 했습니다. Chúa đã nói rằng khi các con càng thấy ngày đó đến gần chừng nào thì càng phải gắng sức trong việc nhóm họp chừng ấy, đúng không ạ? 모이는 게 잘하는 것이고요. Cái việc nhóm họp lại đó là việc tốt à? 모으는 것이 잘하는 거예요. Cái việc gom lại đó là việc tốt à? 모으는 사람이 임원입니다. Người gộp lại, người làm công việc gom lại đó chính là người phục vụ à? 임원이 뭔지 아셔요? Mọi người có biết người phục vụ, người làm trong việc ban phục vụ đó là gì không ạ? 모으는 사람이에요. 모으는 사람. Đó chính là cái người gom lại, gộp lại à? 예수님은요 모으는 사람이세요. Đức Chúa Giêsu đã gộp lại à? Đã gom 예수님은 người lại. 모으셨잖아요. Đức Chúa Giêsu đã gộp người lại, đúng không ạ? 초대교회 성도들 보면 모여 있습니다. Nếu như chúng ta nhìn vào các tín hữu hội thánh đời đầu thì họ đã nhóm lại, gộp lại, đúng không ạ? 모아야 돼요. Phải nhóm lại, phải gộp lại. 신년 수련회 올 수 있도록 도와줘야 돼요. Chúng ta phải giúp đỡ cho mọi người cùng đến hội tu dưỡng năm mới được ạ. 마음을 바꿔서 어떻게든 모여야 된다고요. Phải làm thay đổi tấm lòng để làm sao đó, giúp bằng cách nào thì cũng phải để cho những người đó nhóm lại ạ. 마음을 모아야 됩니다. Tấm lòng cũng phải được gộp lại nữa ạ. 교회로 모으고 Gộp lại vào hội thánh à? 예수 그리스도의 은혜 갚는 일로 모으고 Gộp lại trong việc báo đáp ân điển của Đức Chúa Giêsu à? 그 일을 우리가 다 해야 돼요. Chúng ta phải làm hết những cái việc đó à? 모으는 사람이 돼야 됩니다. Phải trở thành cái người mà gộp những người khác lại. 그리고 누가복음 10장 마지막으로 하나 보시죠. Và chúng ta cùng mở sách Luca. 누가복음 10장 Luca đoạn 10 à? 2절입니다. Câu 2 à? 누가복음 10장 2절 Luca đoạn 10 câu 2 à? 같이 읽어보겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. Ngài phán với họ, mùa gặt thì thật chúng, nhưng thợ gặt thì ít. Vậy hãy cầu xin Chúa mùa gặt sai nhiều thợ gặt vào mùa gặt của Ngài. 보내어 주소서 하라. 우리가 눈을 들어 밭을 볼 때 Khi mà chúng ta ngước mắt lên và nhìn vào những cánh đồng ạ, 추수할 일꾼들을 위해서 기도해야 됩니다. chúng ta phải cầu nguyện cho những người gặt ạ, những thợ gặt ạ. 일꾼을 보내달라고 기도해야 돼요. Và phải cầu nguyện để Chúa cử những người gặt, những thợ gặt đến à. 베트남에도 Ở Việt Nam của chúng ta 전도인도 나와야 되잖아요. cũng phải có nhà truyền giảng người Việt, đúng không ạ? 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 정말 헌신된 사람들이 나와서 Phải có người thực sự hiến thân à? 이 베트남 사람들에게 힘 있게 복음 전해야 되지 않겠습니까? Truyền giảng một cách mạnh dạn, dạn dĩ, đầy sức mạnh cho người Việt Nam. 일꾼을 보내달라고 기도하라는 거예요. Ý nói rằng chúng ta cần phải cầu nguyện với Chúa để Chúa gửi thợ gặt, người làm công đến à? 우리가 함께 기도합시다. Chúng ta hãy cùng nhau cầu nguyện à? 더 많은 일꾼들이 나와서 Để có thêm nhiều người làm công hơn nữa xuất hiện à? 일꾼들이 많으면요. Người làm công càng nhiều à? 더 많은 일들이 빠르게 일어날 수 있습니다. Thì càng nhiều việc sẽ được nhanh chóng thực hiện à? 그것을 위해서 기도해야 돼요. Chúng ta cần phải cầu nguyện cho điều đó à? 그것이 밭을 보는 일입니다. Cái đó là việc mà chúng ta nhìn vào cánh đồng à? 그것이 어린 양의 수고에 참여하는 일입니다. Đó là việc chúng ta tham gia vào sự khó nhọc của chiên con à? 우리 눈이 중요한 겁니다. Mắt của chúng ta là cái quan trọng à? 우리 눈이 어두워졌는지 밝은지를 우리가 생각해 보라고 했습니다. Chúa đã nói rằng chúng ta hãy nghĩ xem đôi mắt của chúng ta đang sáng hay là trở nên tối tăm à? 그리고
만일 우리에게 어두운 것이 있다면 Và nếu như mà trong chúng ta có điều gì tối tăm mà 그것을 과감하게 버립시다. thì mình hãy vứt bỏ nó một cách quả cảm mà. 해가 지나간다는 건 하나님이 기회를 주신 거예요. Cái việc mà mặt trời lặn đi đó là việc mà Chúa ban cho mình cơ hội đấy ạ. 우리가 과감하게 버릴 수 있다면 Nếu như chúng ta có thể vứt bỏ một cách quả cảm mạnh dạn là 우리의 신앙은 반드시 바뀌어질 거예요. thì đời sống đức tin của chúng ta nhất định sẽ được thay đổi ạ. 정말 확실합니다. Điều này rất rõ ràng ạ. 그리고 함께 눈을 들어서 밭을 봐야 됩니다. Và mình phải cùng nhau ngước mắt lên nhìn vào cánh đồng ạ. 예수님의 수고를 봐야 됩니다. Phải nhìn vào sự khó nhọc của Đức Chúa Giêsu ạ. 또 밭에 일이 얼마나 많은지를 우리가 보고 Và chúng ta cũng cần phải nhìn xem ở ngoài cánh đồng có nhiều công việc biết bao ạ. 내가 해야 될 일이 무엇인지 생각해 봐야 됩니다. Và phải suy nghĩ xem ạ, việc mình phải làm ở đây là gì ạ. 분명히 할 일이 있습니다. Rõ ràng là có công việc mình phải làm ạ. 이 교회를 돌아보면요, 할 일이 얼마나 많은지 몰라요. Nếu như chúng ta nhìn vào hội thánh thì có thể thấy được là có biết bao nhiêu việc phải làm ạ. 그리고 더 많은 일을 하면 할수록 Và càng có nhiều việc phải làm càng có nhiều việc phải làm bao nhiêu ạ? 우리 베트남 교회는요, 더 빨리 성장하게 될 거예요. Thì hội thánh ở Việt Nam của chúng ta sẽ càng ngày càng trưởng thành bấy nhiêu ạ? 더욱 관심을 가져주십시오. Chúng ta hãy đem theo nhiều sự quan tâm vào trong công việc của hội thánh ạ. 우리 형제자매들이 뭘 하고 있는지, 교회 안에서 어떤 수고를 하고 있는지 Chúng 한번 ta 관심을 hãy 가져주시고 mang theo sự quan tâm thật nhiều vào trong việc là các anh chị em của chúng ta đang làm công việc gì, vất vả trong công việc gì ở trong hội thánh ạ. 또 열심히 하는 사람들은 Và những người chăm chỉ ạ, 더 열심히 할 수 있도록 같이 기도해 주세요. mình hãy cùng cầu nguyện để cho những người đang chăm chỉ có thể chăm chỉ hơn nữa ạ. 그럼 그 사람이 더 열심히 할 거 아닙니까? Vậy thì chẳng phải là bởi đó mà người đó càng chăm chỉ hơn nữa hay sao ạ? 그러면 교회가 더 빨리 성장할 수 Nếu 있는. vậy thì hội thánh sẽ càng có thể trưởng thành nhanh hơn nữa. 예, 말씀 여기까지 Thầy chia 하겠습니다. sẻ bài giảng đến đây rồi ạ. 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 주님 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ Chúa. 저희를 늘 인도해 주시고 주님의 사랑 가운데 은혜 가운데 살게 하시는 것 저희들이 알고 있습니다. Chúng con biết được rằng Chúa yêu thương chúng con và luôn dẫn dắt chúng con vào trong bình an và ân điển của Chúa. 어린 양의 수고하신 것을 기억할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể ghi nhớ đến sự khó nhọc của trên con. 또 이제는 주님이 주신 그 귀한 은혜의 빛을 우리가 갚을 수 있도록 도와주시기 원합니다. Và nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để bây giờ chúng con có thể báo trả được món nợ ân điển mà Ngài đã ban cho chúng con. 베트남 교회를 축복해 주시고 우리가 더욱 간절히 기도함으로 우리도 영혼을 건지고 이 교회를 든든히 세울 수 있도록 도와주시기 원합니다. Nguyện xin Chúa Ngài chúc phước hơn nữa cho các hội thánh ở Việt Nam và cho chúng con có thể gắng sức vào trong việc cứu vớt các linh hồn và xây dựng hội thánh một cách vững mạnh. 또 우리가 하나님의 역사를 우리 눈으로 볼 수 있도록 도와주시옵소서. Và nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể nhìn thấy công việc của Ngài bằng đôi mắt của chúng con. 여기 있는 우리 귀한 형제자매님들 한 분도 빠짐없이 그 귀한 역사에 참여되기를 간절히 원합니다. Và nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để tất cả các anh chị em quý báu của chúng con ở đây không thiếu một ai có thể tham dự vào trong công việc quý báu này. 2024년도 우리 각자를 성장시켜 주시고 Nguyện xin Chúa Ngài làm cho từng cá nhân chúng con có thể được trưởng thành trong năm 2024 này. 우리가 든든하게 우리 교회가 서질 수 있도록 축복해 주시기 Và nguyện 원합니다. xin Chúa Ngài chúc phước để cho hội thánh của chúng con có thể đứng một cách vững mạnh. 수련회 끝나는 날까지 주님 은혜로 채워 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài lấp đầy ân điển của Ngài cho chúng con cho đến lúc kết thúc hội tu dưỡng. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Và chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.